Cô gái này vì muốn bị đuổi ra khỏi cung nhờ vào việc thi trượt mà làm đủ trò con bò với bài thi của mình. Lúc này Thế Tử bỗng từ đâu xuất hiện chỉ dẫn cô tận tình. Anh còn bày ra bộ mặt đê tiện mà nói với cô rằng anh nhất định sẽ thực hiện hóa ước mơ trở thành thái giám của cô. Mỗi lần cô gái định điền đáp án sai, Thế Tử lại xuất hiện ép cô viết cho bằng đúng mới thôi. Khi cô gái cố ý điền nhầm vào giấy thi, Thế Tử lại đưa cô thêm một tờ giấy mới. Khi thấy bài thi đã đạt 10 điểm không còn gì để bàn cãi, Thế Tử mới định rời đi. Thấy vậy cô gái vội nhét tờ giấy thi vào miệng. Thế nhưng Thế Tử đã vỗ đầu cô rồi lôi tờ giấy ra. Cứ như vậy cô gái lại thành công vượt qua một bài thi. Sau bao nhiêu khó khăn vất vả, cuối cùng người đàn ông này cũng có được trái tim nữ thần. Khi cả hai trao cho nhau một chiếc ôm nồng say, anh lén giơ tay thầm cảm ơn người ở trên cây. Hóa ra anh không nhờ vào thực lực để tán đổ nữ thần, phải nhờ có cô gái đóng giả nam này anh mới có thể thành công có được người trong mộng. Trong vùng này không ai là không biết Jaon, bậc thầy cua gái nổi tiếng. Hôm đó một vị công tử giàu nứt đổ vách tới nhờ Jaon viết thư tình hộ mình. Anh muốn gửi bức thư này tới cô bạn qua thư anh đã quen nhiều năm. Đối với Jaon, chuyện còn con này chỉ là mũi đốt cột điện, nhưng ai mà có ngờ bạn qua thư mà vị công tử kia ngày đêm nhung nhớ lại là công chúa điện hạ. Bức thư tình mà Jaon viết cũng vô tình rơi vào tay Thế Tử. Bởi vì không muốn muội muội của mình gặp nguy hiểm cho nên Thế Tử quyết định dạy dỗ kẻ viết bức thư này một phen. Sau khi nhận được thư đòi gặp mặt, vị công tử kia hoảng hốt không thôi. Kẻ nhát gan như hắn vội vàng tìm đến Jaon cầu cứu. Vị công tử kia muốn Jaon thay mình đi gặp mặt. Nghe vậy Jaon vội vàng từ chối lời đề nghị hoang đường hết sức này. Khi Jaon quay người rời đi, công tử vội gọi cô lại. Tam lang chờ một chút, số ngân lượng này đã đủ để báo đáp ngươi chưa? Lương tâm của tôi không thể đổi bằng tiền thưa công tử. Vậy thêm bộ đồ này thì sao? Chắc là được rồi đấy. Cứ như vậy Jaon đã thay vị công tử kia lên núi gặp người tình trong mộng. Ai mà có ngờ khi tới nơi, Jaon phát hiện bạn qua thử của công tử lại là một thư sinh khôi ngô tuấn tú. Quá sợ hãi, Jaon quyết định đánh bài chuồn. Thế nhưng giữa chừng lại nghĩ đến khoản công hậu hĩnh của vị công tử kia. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ sẽ được ẵm số tiền siêu to khổng lồ. Cuối cùng Jaon quyết định quay lại mặt đối mặt với gã thư sinh mặt trắng sơi tái cả nam lẫn nữ này. Cả hai chưa mới nói với nhau được mấy lời, Thế Tử đã nhận ra Jaon chỉ là kẻ giả mạo. Thế Tử dồn Jaon vào góc tường ép cô dẫn anh đi người thật sự có tình cảm với em gái anh. Tới khi đi đến giữa một rừng cây, Jaon bỗng nảy ra một ý tưởng điên rồ. Lúc trước đám chủ nợ từng đào một cái hố gần chỗ cô. Jaon dẫn Thế Tử đến miệng hố rồi thẳng chân đạp Thế Tử ngã xuống đó. Trong lúc xô sát, Thế Tử đã kịp thời tóm lấy cổ chân Jaon. Cứ như vậy hai người cùng rơi xuống cái hố sâu thăm thẳm. Thế Tử tức giận khống chế Jaon. Anh muốn tiễn cô đi chầu Diêm Vương ngay lập tức. Đúng lúc này bên vai Thế Tử bỗng xuất hiện một bé Na. Thế Tử hoảng hốt hét lớn, còn Jaon bình tĩnh ném con rắn qua một bên. Thế Tử vốn định leo lên vai Jaon để trèo lên miệng hố trước sau đó sẽ quay lại cứu cô. Thế nhưng Jaon nào có chịu được sức nặng của anh chưa kịp leo đến nơi đã tuột thẳng xuống. Trước tình thế ngàn cân treo sợi lông chân, Thế Tử bỗng nghĩ ra một phương án. Anh bỗng kéo Jaon lại gần mình rồi bế cô lên. Thế Tử làm vậy là vì muốn Jaon bò lên trước sau đó sẽ quay lại cứu anh. Thế nhưng vừa lên đến miệng hố, Jaon đã bật chế độ hèn. Ngồi trên mép hố, Jaon nhìn Thế Tử mà cười gian. Còn không mau mang một cành cây tới đây kéo ta lên. Nhà người đang nghĩ cái gì trong đầu vậy? Ok là ta tìm người tới cứu huynh ngay và luôn đây. Xin lỗi rất nhiều. Này, ngươi có biết ta là ai không mà dám làm vậy với ta? Sau này nếu có gặp lại ngươi chắc chắn sẽ đi chầu Diêm Vương dưới tay ta. Được thôi, nếu có duyên gặp lại huynh bắt ta làm gì ta cũng làm. Huynh có bắt ta làm chó ta cũng làm nữa là. Thật lòng ta không muốn làm như vậy đâu. Hôm nay ta thật sự rất vui đó. Xin chào và không hẹn gặp lại nha. Thế nhưng vừa về tới trấn, Jaon đã nhìn thấy lệnh truy nã bản thân. Cách đó không lâu, Jaon từng xe chỉ luồn kim nên duyên cho một đôi trai tài gái sắc. Ai mà có ngờ nhà gái đã có vị hôn phu. Cô là con dâu được quý tộc dùng tiền để mua về. Sau khi biết tin con dâu nhà mình bị mê hoặc nên đã bỏ trốn cùng người khác, quý tộc tức muốn ói máu. Ông lập tức ra lệnh truy nã Jaon khắp thành. Đúng lúc này quan binh bỗng đi tuần ngang qua đó. Jaon vội dùng mực vẽ một cái mụn ruồi lên mặt. Thế nhưng cô đã vô tình bị người đàn ông bên cạnh phát hiện. Vừa nhìn đã thấy cô rất giống người đang bị truy nã. Khi quan binh đi ngang qua nơi này, anh bỗng gọi họ lại. Anh tò mò muốn biết người trên giấy sau khi bị bắt sẽ được xử lý như thế nào. Có lẽ người đó chưa đi tới cổng nha môn đã bị quý tộc kia đánh tan thành mây khói. Nghe quan binh nói như vậy, Jaon vẫn cứng miệng cãi lại vài câu. Hành động kỳ quái của cô đã va phải sự chú ý của quan binh. Ông từ từ bước đến để nhìn rõ miệng ngang mũi dọc của cô. Đúng lúc này người đàn ông đứng bên cạnh bỗng kéo Jaon vào ngực. Còn không mau đi về đi, cứ đứng đây làm gì? Trên đường đi hai người vui vẻ tán dóc. Đến giữa một ngã tư, một người đàn ông bỗng từ đâu xuất hiện bắt cóc Jaon. Bởi vì không có tiền trả nợ nên cô gái đóng giả nam này bị bán vào cung làm thái giám. Trong phòng Tịnh Thân, Thợ Thiến đang nâng chén tiêu sầu chuẩn bị xuống tay. Jaon thông minh lanh lợi, vừa nhìn đã biết ông thích chè chén. Thấy vậy cô bắt đầu xuất chiêu nịnh nọt chuốc say Thợ Thiến. Sáng hôm sau khi vừa tỉnh lại từ cơn say, Thợ Thiến đã thấy vết máu rải rác khắp nơi, còn Jaon đang nằm im trên giường bệnh. Lật chăn lên, Thợ Thiến thấy bên dưới toàn là máu tươi. Lúc này ông mới yên tâm rằng ông đã hoàn thành nhiệm vụ. Thế nhưng sự thật chưa chắc đã là sự thật. Đêm qua khi Thợ Thiến đã say ngoác cần câu, Jaon đã dùng một mảnh thủy tinh cứa một vết lên đùi mình. Cô làm bản thân bị thương như vậy cũng chỉ vì không muốn bại lộ thân phận. Trong lúc băng bó vết thương, Jaon chợt nhớ lại tuổi thơ của mình. Hồi còn nhỏ do lén trang điểm mà cô đã bị mẫu thân vuốt má một cái thật mạnh.
Khi đó mẫu thân đã cảnh cáo Jaon không được để lộ chuyện bản thân là con gái, bởi lẽ Jaon chính là con gái của phản quân, nếu bị phát hiện sẽ dẫn đến họa sát thân. Cuối cùng Jaon cũng trở thành một thái giám như những gì mẫu thân hằng mong ước. Sau khi quấn chặt ngực, Jaon bị đưa thẳng vào cung. Đêm đó khi đang chuẩn bị say giấc nồng, Jaon bỗng nhớ tới lời cảnh cáo của thợ thiến khi sáng. Sau đợt này họ sẽ được kiểm tra vết thương hàng loạt, nếu không đạt yêu cầu thì đầu sẽ lìa khỏi cổ. Nghĩ đến đây, Jaon bỗng đứng ngồi không yên. Nhân lúc không ai chú ý, cô định bỏ trốn. Thế nhưng vừa mới cõng đồ ra tới cửa, còn chưa đi được bao xa, Jaon đã đâm thẳng vào ngực Thế tử. Hai người bốn mắt nhìn nhau, ai ai cũng ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Jaon có muốn quên cũng không thể quên chuyện cô đã từng lừa gạt Thế tử. Sau này nếu có gặp lại ngươi chắc chắn sẽ đi chầu Diêm Vương dưới tay ta. Được thôi, nếu có duyên gặp lại, huynh bắt ta làm gì ta cũng làm. Huynh có bắt ta làm chó ta cũng làm nữa là. Trái ngược với sự lo lắng của Jaon, Thế tử bỗng nở một nụ cười thật tươi. Anh bỗng nâng cằm Jaon lên để nói chuyện. Ta thật sự rất vui khi gặp lại ngươi đó chó con. Nhìn trang phục của Thế tử, Jaon còn tưởng anh là thị vệ. Cô mong anh hãy đánh mình một trận coi như thanh toán hết ân oán giữa cả hai. Thấy Thế tử chuẩn bị xuống tay, Jaon vội ôm đầu mình. Ai mà có ngờ anh lại nhẹ nhàng vuốt ve đầu cô. Ai mà nỡ đánh chó con của mình cơ chứ. Phải nhẹ nhàng vuốt ve chơi đùa cùng chúng. Có lẽ sau này chúng ta sẽ thường xuyên gặp mặt đó. Được rồi chó con, mau đi đi. Kế hoạch bỏ trốn lần thứ nhất của Jaon cứ như vậy thất bại. Không lâu sau, một buổi huấn luyện dành cho thái giám mới vào cung được diễn ra. Thái giám tổng quản đứng trên bục đanh giọng nhắc nhở. Để trở thành một thái giám chân chính, bọn họ phải đối mặt với 3 mục thi được chia thành nghiệm thân và 2 mục thi viết. Nghe đến nghiệm thân, Jaon vô cùng căng thẳng. Khi bước vào phòng thấy mọi người tụt quần chờ kiểm tra, cô không biết nên làm thế nào. Đúng lúc nghiệm quan giục cô mau cởi quần, một thái giám hớt hải chạy vào tìm ông ta. Hỏi ra mới biết thái hậu nương nương hôn mê bất tỉnh. Nghiệm quan vội đi trước, không cẩn thận đánh rơi con dấu vào giấy nghiệm thân của Jaon. Nghiệm quan khác đến thay nhìn nửa giá con dấu rơi vào mục đạt nên tưởng rằng cô đã qua. Trong buổi thi viết thứ hai, Jaon nảy ra ý đồ viết bừa đáp án bài thi để được đuổi ra khỏi cung. Ai dè bị Thế tử đến kiểm tra phát hiện ra ý đồ. Khi nghe khảo quan bên cạnh nói người không đạt sẽ bị đuổi ra khỏi cung, Thế tử bỗng nhớ đến vẻ mặt lúc bị bắt tối qua của Jaon. Anh bèn nghĩ ra một cách để hành hạ cô. Thế tử đương triều vì một thái giám nhỏ mà giả làm thái giám đến trường thi. Đến tối đi ngủ, Thế tử cố ý xếp cho cô ở trong một căn phòng tồi tàn. Jaon nhấc đèn lồng đi vào, thấy bên trong có bóng đen bay qua bay lại. Jaon bước đến gần nhìn, bóng đen từ bên trên thò đầu xuống, dọa cô sợ ngất ngay tại trận. Hóa ra bóng đen này là thị vệ bên người Thế tử. Hai người ngồi trong phòng uống rượu tán gẫu. Lúc này Jaon ngồi trước bàn bỗng tỉnh dậy. Cô luôn miệng tra hỏi thân phận của hai người. Sao cả hai lại đến nơi quỷ quái này để uống rượu? Thị vệ nhìn Jaon không đáp, còn Thế tử ngồi bên cạnh lại cười. Thấy trên đầu Thế tử có mạng nhện, Jaon thuận tay định gỡ xuống, nào ngờ bị thị vệ giữ chặt cổ tay lại. Thế tử tốt bụng giải vây cho cô, bỗng nhiên bị cô giật lấy chén rượu uống một hơi cạn sạch. Sau đó Jaon lại uống liên tiếp vài chén. Jaon uống say mềm bắt đầu giở trò trước mặt hai người, còn Thế tử lại trêu chọc cô như một con cún nhỏ. Nhìn sang trái ngồi xuống đứng lên sủa, phải huấn luyện thế chứ. Nhưng sau đó Jaon lại biến thành chó nhỏ há miệng cắn ngón tay Thế tử. Thế tử dù đau đến kêu cha gọi mẹ nhưng không thẹn quá hóa giận, ngược lại còn tăng thêm tò mò với Jaon. Hôm sau Jaon nộp giấy trắng trong bài thi thứ 3 như mong muốn. Giữa lúc cô đang mừng thầm vì được đuổi đi, một thái giám bước đến kéo cô đến chạy vật cho yến hội ở nhà thừa tướng đại nhân. Đến nơi Jaon bị sai lên núi bắt gà. Sau một hồi vật lộn với đám gà, Jaon nhếch nhác cả người toàn bùn, còn gà đã bay lên trên mái. Cô trèo lên trên mái thò tay định tóm cổ nó nhưng không may bị rơi xuống dưới. Trùng hợp được thiếu gia Kim phủ vừa đi dạo bên ngoài về đỡ được. Trên đường hai người lại tán gẫu. Kim Jun Sung liếc mắt đã nhìn ra trò nữ giả nam trang của Jaon nhưng không nói gì. Sau khi về phủ thừa tướng, Jaon lại gặp Thế tử và thị vệ. Ba người ngồi uống rượu nói chuyện. Jaon nói mình đã thấy Thế tử rồi hỏi hai người có biết ngoại hiệu của Thế tử là gì không. Là gì Hoa Thế tử à? Trời ơi, điện hạ ơi là điện hạ. Quả nhiên mọi người đều nói trong cung không có ai không biết. Còn gì nữa không? Nửa người nửa thú. Đúng đó, nghe nói trong người Thế tử có dòng máu của người và thú. Còn có một tên hiệu khác là chó điên, không biết lúc nào nên sủa lúc nào không nên sủa. Mau im miệng. Thế tử suýt nữa giận xanh mặt, còn thị vệ bên cạnh nín cười sắp nội thương. Hôm sau Jaon trở về cung chờ đợi thông báo mình bị gạch tên. Đột nhiên một thị vệ đến bắt cóc cô. Hóa ra chuyện cô thay người khác viết thư tình cho công chúa đã bị cô ấy phát hiện. Công chúa cảm thấy cô đang lừa gạt tình cảm, sỉ nhục nhân cách mình nên vung đao định chém Jaon. Bỏ đao xuống, Thế tử điện hạ đột nhiên xuất hiện, vốn tưởng sẽ có cảnh anh hùng cứu mỹ nhân, nhưng ai ngờ Thế tử không thèm nhìn Jaon đang quỳ dưới đất mà đến cầm đao trong tay muội muội. Anh quát phải cho người nhốt Jaon vào nhà lao chém ngàn đao. Công chúa vô cùng ngạc nhiên khi thấy ca ca nổi giận, còn Jaon sợ hãi không dám ngẩng đầu lên. Thế tử lại giả bộ căm phẫn nói nhất định sẽ báo chuyện này với phụ hoàng để gã lừa gạt muội muội phải chịu ngàn đao. Công chúa nghe thấy sẽ giao chuyện này cho phụ thân không khỏi hoảng hốt, vội cầu xin ca ca thu hồi lệnh. Thế là Jaon lại thoát một kiếp nạn. Sau khi ra ngoài, Kim Jeon hỏi Thế tử, sớm muộn gì Jaon cũng biết thân phận của anh, sao giờ vẫn cứ giấu giếm. Thế tử nhìn đám cung nữ đi ngang qua rồi đáp lại anh rằng nếu Jaon cũng có dáng vẻ giống bọn họ anh sẽ cực kỳ không vui. Bên này Jaon vừa được thả ra vẫn chìm trong khủng hoảng thất thần như mất hồn. Thái giám tổng quản đột nhiên tuyên bố kết quả bài thi 2 hôm trước sẽ được thông báo. Jaon nghe xong vỗ vỗ mặt mình tưởng sắp được rời khỏi nơi này, thế là cười như được mùa.
Cô nào biết bài thi của mình được thế tử phê duyệt. Tờ giấy trống trơn được in con dấu thông qua. Lúc tuyên bố kết quả, Gia On còn tưởng sắp bị đuổi về, hớn hở không khép được miệng, nhất thời đứng như trời trồng. Sau đó cô bị phân đến cung của Thục Phi nương nương. Thục Phi nương nương là số ít nữ nhân không tranh quyền thế lại thấu tình đạt lý ở trong cung. Lúc thế tử còn nhỏ mất mẫu thân, bà là người luôn coi thế tử như con mình. Hai người có tình cảm sâu đậm. Nhưng vài năm nay sức khỏe của Thục Phi nương nương không tốt. Hoàng thượng thì chỉ qua lại chỗ Trung Điện nương nương. Rất lâu rồi ngài chưa đến đây thăm bà. Do quá nhớ nhung, thánh thượng bà nhờ cô đưa một bức thư lên cho ngài để bày tỏ nỗi tương tư. Sau khi Gia On nhận bức thư, con gái của Thục Phi nương nương do không biết nói nên viết giấy dặn dò Gia On nhớ phải đưa thư cho phụ hoàng mình. Gia On vỗ ngực bảo đảm với cô bé mình sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Nhưng khi nhờ thái giám chủ quản truyền đạt thư, ông ta lại móc một bức thư hồi âm trong tay áo đưa cho cô. Gia On ngờ vực hỏi ông ta có ý gì. Chủ quản chỉ nhìn cô như nhìn kẻ ngốc. Gia On đột nhiên nhớ ra lúc mình nhận được thư, cung nữ đi theo Thục Phi nương nương có dặn dò chuyện này chỉ có giả vờ giả vịt thì mới không rước phiền phức vào thân. Lúc đó Gia On vẫn ù ù cạc cạc, còn giờ hình như cô đã hiểu một chút nên lập tức cướp bức thư về. Trùng hợp cảnh này đã bị Trung Điện nương nương bắt gặp. Bà ta hỏi Gia On về bệnh tình của Thục Phi. Khi nghe được câu trả lời của Gia On, bà ta mỉa mai bộ dạng đó còn có sức để viết thư. Sau đó bà giáng cho Gia On một cái bạt tai. Bà cảnh cáo cô sau này Thục Phi viết thư thì đừng có lởn vởn đưa tới đây. Toàn bộ chuyện này đều bị Kim Jun Sung nấp ở một góc nhìn thấy. Đợi Trung Điện nương nương rời đi, anh dẫn Gia On vào trong rừng. Sau một hồi khuyên giải, trái tim bi phẫn của Gia On đã có chút an ủi. Buổi tối cô vẫn không bỏ cuộc, lại mang thư lẻn vào trong tẩm cung của hoàng thượng. Cô đang nghĩ cách đưa thư, không may đụng phải công công đang dâng tấu chương. Biết tin tối nay hoàng thượng sẽ phê duyệt tấu chương, Gia On lén nhét thư vào trong đó. Sáng sớm hôm sau, Gia On kích động cầm thư hồi âm giao cho Thục Phi nương nương. Nhưng khi Thục Phi mở thư ra, nội dung bên trong lại làm bà hoảng hốt. Vị vua này cũng thật thảm. Đăng cơ đã được 16 năm nhưng đêm nào cũng bị cơn ác mộng của chính mình đánh thức. Bề ngoài là thiên tử nhưng lại bị Trung Điện nương nương gây sức ép, 7 năm qua không dám gặp mặt phi tử mình thương yêu. Dù nhận được thư Thục Phi viết cho mình vẫn chỉ dám hồi âm bằng tờ giấy trắng. Thục Phi gặp cú sốc quá lớn, trái tim vỡ vụn. Bà chỉ đành sai Gia On mang lá thư trắng mà hoàng thượng gửi này đi đốt. Thế tử khi biết tin đã bảo với Gia On rằng thư hồi âm đã bị hạ nhân giở trò, nhưng cô lại nói với anh rằng thư này do hoàng thượng tự tay trao cho mình. Tối đó thế tử đi gặp phụ thân bảo ông mau đến thăm Thục Phi, nhưng hoàng thượng viện cớ Trung Điện nương nương vừa mang thai để từ chối. Điều này càng làm thế tử thêm bi phẫn. Anh đau lòng vì phụ thân nhu nhược yếu đuối. Năm đó mẫu thân anh bị người khác hãm hại, bởi nhu nhược nên ông không dám điều tra chân tướng để báo thù. Giờ dưỡng mẫu đang bị bệnh nặng mà ông vẫn mang theo dáng vẻ nhu nhược này, thậm chí đến thăm cũng không dám đến. Nhưng hoàng thượng cũng đâu muốn vậy. Ông nói với thế tử rằng ngày ông lên ngôi ông đã đánh mất 2000 bách tính, đánh mất Trung Điện mà mình yêu nhất. Giờ ông buộc phải hèn nhát như vậy để bảo vệ đứa con trai duy nhất của mình. Bên này lúc Gia On định tiêu hủy bức thư, đột nhiên bị thị vệ Kim ngăn cản. Khi có ánh lửa chiếu vào bức thư trắng, đột nhiên hiện lên chữ. Hóa ra đây là mật thư được làm từ chất liệu đặc biệt, chỉ khi có ánh lửa chiếu vào thì mới hiện lên chữ. Sau khi biết sự thật, Gia On vội cầm thư đến chỗ Thục Phi nương nương. Cặp ái nhân 7 năm chưa gặp mặt cuối cùng đêm nay đã giải tỏa được nỗi tương tư. Buổi thượng triều hôm sau, hoàng thượng mượn cớ trong người có bệnh muốn giao việc triều chính cho thế tử giải quyết, nhưng điều này đã bị đám quần thần phe thừa tướng phản đối. Thừa tướng viện cớ phải có sự đồng ý của nhà Thanh để ngăn cản chuyện này. Thế tử lại nói mấy hôm nữa là sinh thần hoàng thượng. Trong thời gian sứ giả nhà Thanh đến chúc mừng, anh sẽ lấy được sự công nhận của ông ta và quản lý triều chính với sự chúc mừng của hoàng đế Đại Thanh. Bên này Gia On bị thế tử sai người điều vào Đông cung làm việc. Giang công công bảo cô đi dọn thư phòng, còn đặc biệt nhắc nhở cô nếu không có được sự cho phép thì đừng có bước vào thư phòng của thế tử, nếu bị phát hiện sẽ bị phạt nặng. Gia On vừa bước vào thì thấy thế tử đang đọc sách. Cô khuyên anh đừng lởn vởn ở đây, nhỡ bị thế tử phát hiện thì toi mạng. Nhưng khi cô rời đi, thế tử đột nhiên gọi cô lại. Ngươi không muốn biết tên ta là gì sao? Ta tên Ly Jong. Mới vừa nãy thế tử điện hạ đã nói ra thân phận với tiểu thái giám luôn khinh nhờn mình, nhưng mạch não Gia On bị chậm một nhịp. Cô đột nhiên cười lớn. Lúc đó cô vẫn chưa kịp nhận ra cái tên Ly Jong mang theo ý nghĩa gì. Cô sờ bộ đồ trên người thái tử thì chợt nhận ra hình như đây là long bào trong truyền thuyết. Gia On định cười phá lên, nhưng khi nhớ đến nơi hai người đang đứng cô mới bừng tỉnh. Tiểu thư sinh trước mặt luôn bị mình đùa giỡn chính là thế tử đương triều. Sau khi bừng tỉnh, Gia On bỗng bật chế độ hèn. Cô quỳ dưới đất luôn miệng xin thế tử tha tội. Thế tử nhìn dáng vẻ khép nép của Gia On giận mà không có chỗ phát tiết. Anh ngồi xuống đội mũ lại cho cô. Chớt tiệt, chúng ta cũng là bạn mà. Không phải ngươi nói vậy sao? Nếu không phải bạn thì chúng ta có quan hệ gì? Buổi tối trở về phòng, Gia On nhớ lại lúc trước mình nói xấu thế tử ngay trước mặt anh. Trong người thế tử có dòng máu của người và thú, hơn nữa còn không biết lúc nào nên sủa lúc nào không nên sủa, nên gọi là chó điên. Cô nhìn chiếc cột trước mặt muốn đâm đầu đi chầu Diêm Vương luôn cho xong. Thị vệ Kim nhìn dáng vẻ ngớ ngẩn của cô không nhịn được mà phỉ nhổ. Hôm sau khi đến tẩm cung của thế tử, Gia On cầu xin Giang công công đổi chỗ làm khác cho mình, nhưng bị thế tử ra khỏi cửa nghe thấy. Trong lúc Gia On hầu hạ thay quần áo, thế tử nhìn cô bằng vẻ mặt quái lạ. Đến khi Gia On đội mũ cho anh, thế tử lại cố ý giướng cổ lên. Gia On không với được nên phải kiễng chân, nhưng thế tử cũng kiễng chân theo. Bên này Kim thừa tướng đang đàm luận với mọi người ở nhà mình. Sứ giả Đại Thanh sắp đến, làm thế nào để kéo ông ta về phía mình nhằm phá vỡ kế hoạch của thế tử. Kim Jun Sung không muốn tham gia chuyện tranh quyền, mượn cớ ra ngoài giao dịch để rời đi.
Thượng thư ở bên cạnh nói lúc trước có tiếp xúc với sứ giả thấy ông ta có tính cách lập dị, thứ ông ta thích nhất là tiền bạc, đã vậy còn có sức ăn kinh người. So với bỏ tiền để lấy lòng không bằng án binh bất động để thế tử không dành sự đời ra tiếp đón trước. Khi ấy hai kẻ có tính cách quái gở gặp nhau chắc chắn chuyện sẽ không thành, bọn họ sẽ là ngư ông đắc lợi. Bên này Kim Jun Sung đã vào trong cung, anh vốn định mượn một người để ra ngoài xách đồ thì trùng hợp gặp được Jaon. Bên trong một tiệm vải trong lúc Kim Jun Sung chọn hàng, Jaon mải mê ngắm nhìn bộ đồ trong góc phòng. Nhìn bộ đồ trước mặt cô không khỏi nhớ đến quá khứ thảm thương. Hồi nhỏ mỗi khi cô muốn mặc đồ nữ nhân đều bị mẫu thân cho ăn bạt tai. Jaon nhìn bộ đồ trước mặt mãi vẫn chưa tỉnh táo trở lại. Cảnh này bị Kim Jun Sung vừa đàm phán xong bắt gặp. Lúc sắp rời đi trời bỗng đổ mưa. Kim Jun Sung kéo tay Jaon chạy trong màn mưa vào lương đình trú tạm. Thấy quần áo của cô đã ướt hết, anh lấy bộ đồ mình vừa mua ra phủ lên đầu cô. Sau đó anh đội mưa đi mua ô. Lúc này thế tử ra ngoài làm việc cũng chạy vào trong đình trú mưa. Hai người đứng dưới mái đình nhìn hạt mưa lách tách trước mặt mà không nhận ra người kia. Sau khi tạnh mưa, thế tử đến chỗ một tiên sinh lưu lạc ở bên ngoài nhờ ông giúp đỡ để đối phó với thừa tướng. Nhưng tiên sinh này không muốn nhúng tay vào triều chính nên từ chối yêu cầu của anh. Lúc sắp rời đi, ông nói với thế tử rằng không phải cứ đổ máu mới thắng, mật ong ngọt ngào cũng có thể hãm hại người, cớ sao phải dùng độc. Để chào đón sứ giả Đại Thanh, thế tử tuyển chọn hơn trăm vũ nữ thanh lâu vào cung biểu diễn. Đám đại thần đứng nhìn mà dồn dập lên án hành động này. Chúng gán mác thế tử bị nữ sắc mê hoặc nên đã đánh mất tâm trí. Lúc chọn người múa chính ở giữa đài, vũ nữ có tướng mạo xinh đẹp ngọt ngào mà thế tử chọn lại thường xuyên gặp lỗi trong lúc tập. Thế tử nóng tính định nổi giận, lại thấy Jaon ra hiệu anh nên an ủi cô ta. Thế tử nghe theo lời của Jaon đến an ủi vũ nữ. Cảnh này vừa hay bị Trung Điện nương nương bắt gặp. Bà ta cười nhạo với đại thần bên cạnh. Nếu thế tử tiếp quản triều chính thì sợ rằng nữ tử thanh lâu cũng dạng danh tổ tông. Buổi tối trở về tẩm cung, thế tử bảo Jaon ghi lại toàn bộ tư thế múa cần biểu diễn để đốc thúc bọn họ tập luyện, nhất định không được xảy ra sai sót. Nhưng cô lại cười nói với anh, cô từ nhỏ đã có năng khiếu nhìn múa một lần là không quên nên không có chuyện chép sai được. Thế tử không tin nên Jaon đã vẽ ra 2 chương cho anh xem. Thế tử vừa xem vừa ngạc nhiên há miệng, định khen ngợi vài câu nhưng thấy cô đã ngủ. Sáng sớm hôm sau, Jaon mở trừng mắt chợt thấy mình đang ngủ trên giường của thế tử, còn thế tử đáng thương đang nằm bò trên bàn. Jaon nhìn thế tử đang ngủ say trong lòng không khỏi có chút cảm động. Không lâu sau, dạ hội được tổ chức đúng ngày, mọi thứ được sắp xếp hoàn hảo, nhưng vũ nữ múa chính trên đài đang trang điểm trong tâm trạng bất an. Tối hôm trước, Trung Điện nương nương đã gặp cô ta. Trung Điện uy hiếp cô ta phải rời cung trước lúc lên đài một nén nhang, nếu không cả gia đình cô sẽ gặp chuyện. Vì thế lúc chuẩn bị lên đài mọi người không thấy bóng dáng cô ta đâu. Jaon vội vã đến phòng thay đồ để tìm nhưng chỉ nhìn thấy quần áo ca múa của cô ta còn đây. Để bảo vệ tâm huyết của thế tử, Jaon lén cầm quần áo vào phòng. Cô xõa tóc xuống rồi tự trang điểm cho mình. Đây là lần đầu tiên Jaon mặc nữ trang sau khi trưởng thành, nhưng mọi chuyện đã bị một cặp mắt bên ngoài phòng nhìn thấy. Tiết mục trên yến hội sắp sửa bắt đầu nhưng vũ nữ vẫn chưa lên đài. Kim Hyun bắt đầu châm chọc thế tử với sứ giả ngồi bên cạnh ông ta. Sứ giả cũng vô cùng không hài lòng vì chuyện này. Đúng lúc này, Jaon mặc nữ trang đi lên đài theo tiếng nhạc. Tư thế của cô giống như một con bươm bướm dưới ánh trăng. Sau khi yến hội kết thúc, thế tử tìm cô khắp nơi. Anh muốn biết cô gái che mặt vừa nãy rốt cuộc là ai, nhưng Jaon đã sớm chân trần chạy trốn khỏi hiện trường. Dù bàn chân bị đá làm chảy xước nhưng cô vẫn không quan tâm. Thế tử đi về phía trước đúng lúc nhìn thấy Jaon, nhưng vừa muốn đuổi tới thì cô lại bị một bàn tay trong bụi rậm kéo đi. Thấy thân phận của Jaon sắp bị lộ, Kim Jun Sung kéo cô trốn vào bụi rậm. Thế tử không tìm được vì thế chỉ có thể trở về. Jaon lúc này mới biết Kim Jun Sung đã sớm biết cô giả trang thành nam. Sau khi hồi cung, thế tử nhớ lại vũ nữ lúc nãy biết hết tất cả các bước. Jaon cũng từng nói với anh rằng cô chỉ cần xem qua là có thể nhớ hết. Hơn nữa hiện tại cô cũng không ở bên cạnh anh, vì thế anh lập tức cho người nghe ngóng tung tích của cô. Bên này Jaon đang muốn hồi cung lại bị Kim Jun Sung nhìn thấy vết thương dưới chân. Anh vội xé quần áo băng bó vết thương cho cô. Sau khi hồi cung, Kim Jun Sung muốn đưa quần áo cho cô nhưng đúng lúc lại gặp phải thế tử đang tìm Jaon. Vì thế anh vội vàng lên tiếng che giấu cho cô. Kim Jun Sung nói với thế tử rằng Jaon đã hồi Đông cung. Lúc thế tử trở về, Jaon đã đợi sẵn trong phòng. Thế tử hỏi cô về đây lúc nào thì Jaon nói dối rằng sau khi tách khỏi thế tử cô đã vội về đây giúp thế tử chỉnh sửa nhạc phổ. Thế tử nhìn vết mực dính trên tay cô nên cũng tin là thật. Hôm sau, Jaon đang thu dọn thư tịch trong thư phòng lại hắt xì một cái. Dáng vẻ che mũi này giống hệt với vũ nữ đêm đó. Thế tử thấy vậy vội bảo cô làm thêm lần nữa. Jaon cố tình giả ngốc để lừa gạt nhưng thế tử vẫn thấy càng nhìn càng giống. Lúc này Jaon đột nhiên hỏi thế tử, tới trung thu cô có cách nào xin nghỉ hay không? Cô muốn đi xem hoa đăng. Thế tử sờ vào mặt cô sau đó cốc lên đầu cô một cái. Jaon bị đánh bỗng bày ra vẻ mặt mông lung. Thế tử quát cô cả người nóng gian còn muốn ra ngoài chơi. Sau đó ra lệnh cho cô không được rời khỏi Đông cung nửa bước, nếu không sẽ trừng trị theo gia quy. Nhưng người không nhàn rỗi như Jaon nhanh chóng được công chúa hẹn đi thưởng trà trên thuyền giữa hồ. Công chúa hỏi Jaon về tình hình của người mình, trao đổi thư tình. Lúc hai người họ đang nói chuyện hăng say, thế tử cũng nhìn thấy bọn họ. Thấy sắc mặt Jaon không tốt nên công chúa bảo cô về trước. Nhưng lúc này chiếc thuyền lại rung lắc liên hồi. Jaon đứng không vững đã rơi xuống hồ. Mọi người đều sợ ngây người. Thế tử lập tức nhảy xuống nước cứu cô. Đám thái giám lúc này mới phản ứng kịp cũng ào ào nhảy xuống theo. Sau khi tìm thấy Jaon, thế tử vội kéo cô lên khỏi mặt hồ.
Cảnh tượng này bị Kim Jun Sung đúng lúc đi ngang qua nhìn thấy. Sau khi lên bờ, Giang Công Công lớn tiếng quát mắng Jaon không biết lớn bé, dám làm cho điện hạ mạo hiểm bản thân. Jaon quỳ dưới đất không biết phải làm sao. Thế tử nhìn cô toàn thân run rẩy vội lấy áo choàng phủ lên người cô, nhưng lại bị Giang Công Công ngăn cản. Lúc này thế tử cũng nhận ra làm vậy không ổn nên chỉ có thể bảo Jaon mau trở về nghỉ ngơi. Lúc cô về tới cổng, Kim Jun Sung bỗng phủ lên người cô một tấm thảm. Jaon sau khi cảm ơn vội muốn xoay người rời đi. Kim Jun Sung tưởng do mình đã vạch trần thân phận của cô nên Jaon mới có khúc mắc với mình, vì thế vội vàng giải thích với cô. Vậy ta sẽ gánh vác một phần bí mật của ngươi. Như vậy cũng không được sao? Từ lúc này ngươi cũng có chỗ dựa của mình. Lẽ nào như vậy không được sao? Bên này sứ giả Đại Thanh cũng truyền tin tới, số lượng triều cống so với tháng trước tăng lên gấp đôi. Thừa tướng giải thích rằng bởi vì quyền quyết định nằm trong tay thế tử cho nên đối phương mới đòi nhiều như thế. Hoàng thượng muốn thỏa hiệp nhưng lập tức bị thế tử cự tuyệt. Nếu lần này nhắm mắt cho qua vậy lần sau nhất định sẽ bị móc mắt. Nhi thần không thể phục mệnh. Trong hội đèn lồng trung thu, một người mẹ dẫn theo con gái trốn khỏi sự vây bắt của quan binh. Thấy quan binh cách mình càng lúc càng gần, bà ấy đề nghị chơi trốn tìm với con gái. Cô bé cũng vui vẻ đồng ý. Theo tiếng đếm ngược của mẹ, cô bé trốn dưới gầm bàn. Lúc này bà ấy thu hút sự chú ý của quan binh, bắt đầu chạy trốn giữa phố xá sầm uất. Cô bé thấy mẹ bị truy đuổi, trong mắt tràn đầy nước mắt. Lúc này cô bé nhận ra mình không thể gặp lại mẹ nữa rồi. Cùng với nỗi nhớ mẹ, Jaon trong mơ không ngừng khóc lóc gọi mẹ, mà mọi thứ đã bị thế tử nhìn thấy hết. Anh đưa tay ra muốn trấn an cô nhưng lại bị cô tóm lấy góc áo. Trong lúc hốt hoảng, Jaon mở mắt. Cô tưởng hộ vệ Kim đang ở bên cạnh mình, vì thế nói rằng cô nằm mơ thấy lúc mình và mẹ bị tách ra. Thế tử ở bên cạnh cũng không ngừng an ủi cô. Sáng sớm hôm sau, Jaon đến thư phòng tìm thế tử, nhưng thế tử lại nói cô chưa khỏi bệnh, mau mau trở về. Jaon nghĩ thế tử sợ bị mình lây bệnh nên bĩu môi tức giận. Giờ ta đã khỏe như trâu rồi, may mà có Kim đại ca của ta thức đêm chăm sóc. Kim đại ca của ngươi sao? Đúng thế, Kim đại ca của ta không giống người nào đó chỉ sợ ta ho rồi lây bệnh cho đâu. Thế tử tức muốn thổ huyết, bảo Jaon đi theo mình. Jaon kiêu ngạo lập tức từ chối. Thế tử muốn tiến lên giáo huấn cô một trận, Jaon lại giả vờ ho mấy tiếng. Thế tử thấy vậy lập tức nhét thuốc vào miệng cô. Đây là cái gì vậy? Nhai rồi nuốt đi, hiệu quả hơn Kim đại ca của ngươi gấp 10 lần ấy. Sau đó anh xoay người mặt hằm hằm rời đi. Jaon vừa ra khỏi cửa, Giang Công Công đã tìm thấy cô. Hóa ra thế tử cho cô nghỉ phép, bảo cô ra ngoài chơi cho khuây khỏa. Lúc này Kim Jun Sung tìm đến muốn hẹn cô tối nay cùng nhau ra ngoài thả hoa đăng. Jaon đang buồn vì không ai đi cùng mình nên vui vẻ đồng ý. Nhưng sắp đến thời gian hẹn, Kim Jun Sung lại bị giữ ở nhà tiếp khách. Jaon đứng trên đường đợi Kim Jun Sung đến tối. Cô nhìn người đến người đi trên đường, dường như cô nhìn thấy mẹ chạy về phía mình, nhưng lúc giật mình nhìn lại mới thấy người đến lại là thế tử điện hạ. Thế tử chậm chậm đi tới, hai người bốn mắt nhìn nhau. Lúc này pháo hoa tung bay trên cầu. Sau khi chế giễu Jaon, thế tử đã trực tiếp kẹp cổ kéo cô đi. Hai người bắt đầu lần hẹn hò đầu tiên. Trong lúc hai người đang chơi đùa vui vẻ, Kim Jun Sung cũng đuổi tới nơi. Sau khi tìm kiếm khắp nơi trên đường, anh đã nhìn thấy Jaon đang thả hoa đăng, trên miệng chứa đầy ý cười, nhưng anh lại nhìn thấy thế tử bên cạnh. Lúc hoa đăng bay lên, Jaon mới nhìn thấy nguyện vọng của thế tử trên ngọn đèn. Thế tử hy vọng cô có thể nhanh chóng tìm thấy mẹ của mình. Cái đó là nguyện vọng của điện hạ sao? Đúng vậy, đây chính là nguyện vọng của ta. Không biết vì sao trong mắt ta ngươi rất giống một người khác sao? Một người phụ nữ? Jaon không biết phải trả lời thế nào. Lúc này Kim Jun Sung đúng lúc đi tới. Sau đó anh nói với thế tử rằng mình đã hẹn trước với Jaon rồi. Kim Jun Sung nhìn về phía Jaon muốn đưa cô rời đi. Jaon không biết làm thế nào đành phải cúi đầu xin lỗi thế tử. Vừa xoay người rời đi, thế tử lại nắm lấy tay cô. Thế tử đương triều vì một thái giám nho nhỏ suýt chút nữa ra tay với con trai thừa tướng. Lúc hai người họ dương cung bạt kiếm, có một nhóm hoa khôi thanh lâu đi tới. Bọn họ nhận ra Kim Jun Sung và tiểu vương tử gửi thư tình năm đó. Nhìn thấy kỹ nữ bên cạnh trêu chọc Jaon, sắc mặt thế tử khẽ biến dạng. Jaon cũng vội vàng thuận theo ôm lấy kỹ nữ bên cạnh. Cô vội vàng đề xuất bọn họ cùng chơi trò chơi phía trước. Sắc mặt thế tử bỗng trầm hẳn. Anh trực tiếp bảo bọn họ đi chơi, còn mình lại tức giận xoay người rời đi. Đợi đến lúc Jaon và Kim Jun Sung hồi cung lại gặp phải quan binh đang vây bắt kẻ gian. Kim Jun Sung vội kéo Jaon sang một bên. Bọn quan binh bắt đầu bắn tên. Mặc dù kẻ gian tránh được nhưng mặt nạ lại bị bắn rơi. Nhưng bất chợt Jaon lại nhìn thấy mặt hắn. Chưa đợi cô phản ứng lại, hắn đã bay lên bỏ trốn, chỉ để lại một nửa mặt nạ trên đất. Lúc Jaon trở về, Kim Jeon đang băng bó vết thương. Jaon chỉ chào hắn một tiếng cũng không vạch trần. Hóa ra gần đây hộ vệ Kim vẫn luôn phục mệnh của thế tử bí mật điều tra sổ sách buôn lậu giữa sứ giả Đại Thanh và phú thương địa phương. Anh đã đánh rơi mặt nạ tại hiện trường. Sau khi mọi người phân tích, thừa tướng nhận định tên trộm đêm đó rất có khả năng liên quan đến toán quân nổi loạn ám sát ông ta mấy tháng trước. Sáng sớm hôm sau, lúc Jaon giúp thế tử mặc quần áo lại bị đẩy ra. Thế tử vô cùng thất vọng về việc tối qua cô và Kim Jun Sung đã đến thanh lâu chơi. Sau đó anh nói với Jaon rằng mình không muốn bị cô nhầm thành người khác. Cuối cùng thế tử gọi Giang Công Công bảo ông ta quản chặt mọi chuyện liên quan đến Jaon. Nhân sự trong đại điện không đủ nên do Công Công đến Đông Cung mượn người. Giang Công Công vốn muốn bảo vệ Jaon, nhưng thế tử đột nhiên xuất hiện bảo Jaon chuyển đến chỗ khác. Sau đó nói to rằng ngoại trừ Giang Công Công mình không cần ai cả. Điều này làm cho Jaon vô cùng đau lòng. Nhưng rất nhanh thế tử đã bắt đầu thấy hối hận về những chuyện mình làm. Lúc bắn tên, anh ảo tưởng Jaon đang đứng trước mặt mình.
Lúc đọc sách trong điện lại thấy bức tranh cô vẽ trong sách, trong đầu không ngừng hiện lên dáng vẻ Gia-on ngốc nghếch trước mặt. Hồi tưởng lại những chuyện vụn vặt của hai người trong khoảng thời gian này, khóe miệng Thế Tử bất giác nhếch lên. Hôm sau anh tìm đến ngự y để hỏi mình đang mắc bệnh gì. Sau khi chẩn đoán, ông ta đưa ra kết luận Thế Tử mắc bệnh tương tư. Rõ ràng vì yêu người không nên yêu nên mới trở nên như vậy. Mặc dù Thế Tử trong lòng biết rõ nhưng lại cảm thấy xấu hổ. Vì thế Thế Tử đuổi ngự y ra ngoài ngay lập tức. Ở bên này thừa tướng đang chiêu đãi sứ giả Đại Thanh. Lúc nhắc đến sở thích, ông ta trơ mặt đưa ra yêu cầu muốn tìm vũ nữ tối hôm đó thưởng thức cảnh khuya. Mà lời này đúng lúc bị Ly Công Công người nhìn trộm bên ngoài tối đó nghe thấy. Vì thế ông đã bí mật báo cáo với sứ giả. Sau đó ông tận dụng việc trực ca đêm lừa Gia-on vào phòng sứ giả. Lúc sứ giả đi tới muốn xuống tay lại bị cô đẩy ra. Ông ta nổi giận giáng xuống mặt cô một bạt tai, sau đó uy hiếp cô rằng ngay cả Thế Tử muốn thượng vị còn phải nhìn sắc mặt của ông ta. Sứ giả muốn lấy điều này để ép cô thỏa hiệp. Trong lúc hoảng loạn, Gia-on đẩy ông ta ngã xuống đất. Sứ giả tức giận đứng dậy muốn ra tay với cô thêm lần nữa. Lúc này cửa phòng mở ra, Thế Tử xông vào trong một cước đá bay sứ giả. Sau đó anh kéo Gia-on xoay người rời đi. Sau khi nghe chuyện này, hoàng thượng vừa bực vừa tức. Trung điện nương nương ở bên cạnh giả vờ trấn an nhưng thật ra trong lòng lại vui như hoa. Đợi đến lúc Thế Tử kéo Gia-on tới chỗ không người, lập tức lớn tiếng quát mắng. Không biết nguy hiểm sao mà chỗ nào cũng dám đi tới. Gia-on vô cùng ủy khuất. Thân là một thái giám nho nhỏ, cô đi chỗ nào cũng không tự làm chủ được. Lúc bọn họ đang bi phẫn thì có một đám thị vệ đuổi tới. Bọn họ làm theo lệnh của thánh thượng, bắt lấy Gia-on nhốt vào nhà lao. Thế Tử mới sáng sớm đã quỳ trước đại điện không ngừng cầu xin phụ hoàng tha cho Gia-on, nhưng hành động này lại làm bệ hạ càng thêm tức giận. Sau đó hoàng thượng cấm túc Thế Tử ở Đông Cung không cho ra khỏi phòng nửa bước. Bên này Kim Jun Sung cũng đã nhận được tin. Anh tìm tới Ly Công Công, người tiết lộ thân phận của Gia-on. Sau đó anh rút súng ra nói với hắn ta rằng nếu sau này dám làm những chuyện gây bất lợi cho Gia-on, viên đạn sau nhất định sẽ trúng người hắn ta. Gia-on từ miệng bạn thân biết được chuyện Thế Tử vì giúp mình có khả năng sẽ bị phế bỏ vị trí Thế Tử. Vì thế cô cảm thấy vô cùng tội lỗi. Đến đêm Thế Tử lén đột nhập vào nhà lao tìm cô. Anh muốn cô đồng ý với mình một chuyện. Sau này dù xảy ra chuyện gì cũng đừng vì người khác, hãy vì chính mình chịu đựng một chút. Bên này sứ giả vô cùng tức giận vì không thể trả thù Thế Tử nên hắn đề nghị muốn mang Gia-on về nước. Kim Jun Sung nghe vậy vội vàng đứng dậy phản bác nhưng lại bị thượng thư bên cạnh ngăn cản. Thấy mình không còn cách nào, anh vội tìm đến hộ vệ Kim. Kim Jun Sung đưa bản đồ lộ trình trở về nước của sứ giả cho hắn. Ngươi làm thế này sẽ không bị sao chứ? Chỉ cần nàng có thể an toàn trở về là được rồi. Thế Tử đương triều đem lòng yêu thái giám bên cạnh mình nhưng lại bị sứ giả Đại Thanh chen chân vào. Ông ta dùng ngai vàng uy hiếp muốn đưa Gia-on vượt qua ngàn dặm về nước. Lúc đi tới một rừng cây, ông ta hạ lệnh nghỉ ngơi tại chỗ. Sau đó bí mật dẫn tùy tùng vào rừng để bán cống phẩm, thu được lấy vàng bạc bỏ túi. Trong lúc bọn họ giao dịch, Thế Tử dẫn hộ vệ Kim bước ra. Sứ giả ra lệnh cho thủ hạ bắt lấy hai người họ, nhưng bọn hộ tống nhanh chóng bị Thế Tử và hộ vệ Kim quét sạch. Ông ta còn muốn dùng thân phận của mình để đe dọa bọn họ, nhưng lúc này Thế Tử gọi ngự tra sử của Đại Thanh ra ngoài. Hóa ra sau khi biết được lộ trình từ Kim Jun Sung, hộ vệ Kim lấy sổ sách buôn lậu của sứ giả và phú thương gia. Sau đó suốt đêm tìm đến ngự tra sử để bẩm báo chuyện này. Nhờ đó sứ giả đã phải nhận lấy trừng phạt đáng phải chịu. Thế Tử tìm thấy Gia-on đang bị trói trên cây. Anh chậm chậm đi tới, ngồi xổm xuống dịu dàng cởi trói cho cô. Lúc này hộ vệ Kim dắt ngựa tới. Thế Tử đỡ cô lên ngựa, sau đó ôm cô vào lòng cùng nhau hồi cung. Lúc đi ngủ, Gia-on gửi lời cảm ơn với hộ vệ Kim. Cô còn nhắc đến chuyện lúc mình bị sốt hắn đã chăm sóc mình cả đêm, nhưng hộ vệ Kim lại nói mình chưa từng chăm sóc cho cô. Lúc này Gia-on nghĩ lại hôm thả hoa đăng trung thu. Cô nghi ngờ không biết vì sao Thế Tử lại biết được nguyện vọng của mình. Bây giờ mới chợt hiểu ra người chăm sóc cho cô đêm đó chính là Thế Tử. Sáng sớm hôm sau, Thế Tử vì muốn để cô ăn chút đồ ngon bồi bổ thân thể đã đề nghị cô thử thức ăn giúp mình. Nhìn thấy cô ăn ngon như thế nên sau khi thử một miếng, Thế Tử nhổ đồ ăn ra bảo quá mặn. Thế nên Gia-on ăn hết toàn bộ. Lúc hai người ra ngoài đi dạo lại thấy Giang Công Công đang đánh nhau với người ta. Thế Tử lập tức ra lệnh bảo bọn họ dừng tay. Sau đó Thế Tử hỏi Giang Công Công đã xảy ra chuyện gì. Ông ta cắn chặt miệng không chịu hé răng. Dưới sự đe dọa của Thế Tử, ông ta mới khóc lóc nói ra sự thật. Bọn họ nói điện hạ thích nam nhân, sao có thể nói ra những lời đại nghịch bất kính như vậy chứ? Được rồi, ta còn tưởng chuyện gì, chỉ vì vài câu nói đùa mà lại động thủ sao? Bọn họ nói ánh mắt Thế Tử nhìn Gia-on giống như đang trìu mến nhìn người tình bé nhỏ vậy. Tiểu nhân sợ liên lụy đến thanh danh của Thế Tử điện hạ sẽ ảnh hưởng đến việc tiếp quản triều chính cho nên mới không nhịn được. Tiểu nhân tội đáng muôn chớt. Thế Tử nghe vậy bỗng bày ra vẻ mặt bất đắc dĩ nhìn Gia-on. Cô cũng vội cúi đầu xuống. Ngày hôm sau, tiểu thư nhà thượng thư tới bắt chuyện với Thế Tử trong hoa viên, nhưng vì trong lòng Thế Tử đã có một người đàn ông nên không có hứng thú với cô. Nhưng cảnh hai người nói chuyện lại bị Gia-on nhìn thấy. Sự chênh lệch thân phận không khỏi làm Gia-on sinh ra tự ti. Mà bên này Kim Jun Sung cũng nhìn thấy Gia-on. Anh tặng cho Gia-on một bộ sang trọng mua được lúc đi mua sắm cùng cô. Anh muốn Gia-on rời khỏi hoàng cung, cởi bỏ thân phận thái giám, làm một cô gái sống lại lần nữa. Nhưng không ngờ Gia-on lại từ chối. Kim Jun Sung đứng dậy nói với cô rằng không cần trả lời vội, đợi sau khi nàng suy nghĩ kỹ rồi hãy nói với ta sau. Bởi vì các loại tin đồn về Thế Tử và Gia-on truyền khắp trong cung, ngay cả Trung điện nương nương cũng biết chuyện này. Để chứng minh thân phận của Gia-on, bà đã cho người bắt cô về. Nhưng chân trước vừa bị mang đi, chân sau Thế Tử đã đuổi tới. Thế Tử muốn đưa Gia-on đi, nhưng Trung điện nương nương nói Gia-on mê hoặc Thế Tử nhiễu loạn triều chính.
tự bà sẽ thay thế tử dạy Jaon quy tắc trong cung. Thế tử tức nghiến răng nghiến lợi nhưng không làm gì được, chỉ có thể đứng một bên cười châm chọc. Anh nói mình vốn là một điện hạ không ong bướm là lơi nên mỗi ngày đều có các loại tin đồn thất thiệt truyền khắp hoàng cung. Sau khi thế tử đưa Jaon rời đi, nương nương sắc mặt thâm trầm nói với công công bên cạnh, đó không phải ánh mắt nhìn một nam nhân mà là ánh mắt của một nam nhân nhìn tình nhân của mình. Sau khi trải qua chuyện tối qua, để không gây thêm phiền phức cho thế tử, Jaon đã cố tình xa lánh anh. Thế tử phát hiện ra vấn đề này còn tưởng mình làm gì chọc Jaon không vui, vì thế anh lập tức dỗ dành Jaon, nhưng cô lại nói rằng mình chỉ là một thái giám điện hạ, đừng đối xử với mình quá tốt. Bọn họ không thể trở thành bạn bè, cũng không thể có mối quan hệ khác. Buổi tối sau khi trở lại tẩm cung, thế tử nghĩ lại những lời Jaon nói ban ngày, trong lòng ngũ vị tạp trần. Mặc dù trong lòng rất rõ thân là một thế tử đương triều tuyệt đối không thể thích một thái giám, nhưng đáy lòng vẫn không nhịn được mà yêu thích Jaon. Vì thế anh đã viết hết tâm ý của mình ra giấy để bày tỏ với cô. Nhưng lúc đến tìm Jaon, thế tử lại thấy cảnh tượng không thể tin được. Hóa ra sau khi về phòng, Jaon đã hiểu rõ cảm xúc của mình. Cô lấy bộ quần áo Kim Jun Sung tặng ra muốn mặc thử, nhưng đúng lúc lại bị thế tử mang thư tình tới nhìn thấy. Nhìn thấy cô gái kiều diễm trước mặt, thế tử mới biết hóa ra người phụ nữ mà mình ngày đêm thương nhớ lại là Jaon luôn bên cạnh mình. Nghĩ đến việc định hướng giới tính của mình không có vấn đề gì, thế tử vui tươi như hoa. Sau đó thế tử hẹn Jaon tới hoa viên. Anh kéo cô đến trước mặt thâm tình bày tỏ tình cảm với cô, nhưng Jaon vội rút tay ra. Cô hoảng loạn nói với thế tử mình chỉ là một thái giám, hai người họ không có khả năng ở bên nhau. Ta muốn một lần thử thứ tình yêu không nên xảy ra này. Điều này càng làm Jaon thêm phần hoảng loạn. Lẽ nào thế tử lại thích đàn ông giống như lời đồn? Thế tử không quan tâm ôm chầm lấy Jaon. Sau khi thế tử bày tỏ tình cảm, Jaon vẫn còn tưởng thế tử thích đàn ông. Vì thế cô lập tức hỏi hộ vệ Kim, thế tử từ trước đến nay đã từng theo đuổi phụ nữ chưa? Sau khi nghe hộ vệ Kim khẳng định chưa, Jaon lại càng hoảng loạn hơn. Hôm sau Jaon lại đi che dù cho thế tử, nhưng do dù quá nặng nên luôn lắc qua lắc lại. Thế tử thấy cô cầm không nổi muốn nhận lấy cây dù, nhưng Jaon lập tức từ chối. Nếu chuyện này làm cũng không xong, vậy không đáng làm đàn ông rồi. Thế tử nghe thấy thế thì nhịn cười. Anh nghiêm mặt nói với cô cầm dù cho vững đấy. Sau đó thế tử ra lệnh đặt dù lên bãi cỏ chặn mọi người phía sau. Dưới bóng dù, thế tử bắt đầu quấy rối Jaon. Thế tử nắm lấy tay cô trêu chọc nói quá thô giáp. Tay của nam nhân đều thế này mà. Quả không sai. Mắt mũi và cả miệng của ngươi nữa. Tuyệt đối là một nam nhân soái khí ngút trời. Ta bị soái khí nam tử của ngươi thu hút đấy. Jaon nghe vậy bị dọa giật nảy mình, vội bảo thế tử đừng nói năng hồ đồ như vậy. Sau khi được công chúa giới thiệu hôm nay con gái thượng thư Jo đến tìm Jaon muốn cô giúp mình theo đuổi đàn ông. Lúc này Jaon vẫn chưa biết người Ha-jeon muốn theo đuổi là thế tử. Vì thế dốc lòng truyền thụ cho cô ấy đại pháp tán tỉnh đàn ông, mà mối quan hệ giữa cô và thế tử cũng ngày càng thân mật hơn. Thế tử thuận lợi tiếp quản triều chính, nhưng ngày đầu tiên thượng triều đại điện không một bóng người. Hóa ra bọn họ đều theo phe thừa tướng đồng loạt cáo ốm. Bọn họ muốn lấy chuyện này để răn đe thế tử. Dưới vương triều này rốt cuộc ai mới là chủ nhân chân chính? Thế tử vì chuyện này mà cảm thấy bực bội nên trốn trong thư phòng xem sách. Jaon mang điểm tâm ngọt đến nhưng thế tử luôn cau có mặt mày. Vì thế Jaon bảo thế tử ăn một ít điểm tâm. Lúc khó chịu càng phải ăn chút gì đó thì tâm tính mới ổn định lại được. Thế tử nhìn thấy Jaon nên tâm trạng cũng đỡ hơn nhiều. Sau đó anh hỏi cô, nếu ta gặp phải đối thủ vô cùng khó xơi thì phải làm thế nào? Nếu là một đối thủ cần chiến đấu thì không phải nên cố gắng hết sức để chiến đấu sao? Nếu đã tận lực nhưng vẫn không đánh lại thì sao? Vậy chỉ có thể thuận theo tự nhiên thôi. Sau khi nghe những lời này của Jaon, thế tử cầm một miếng điểm tâm lên. Sau đó thế tử kéo Jaon vào lòng. Jaon xấu hổ vội vàng né tránh. Vừa muốn nói chuyện đã bị thế tử nhét điểm tâm vào miệng. Sau cùng thế tử bảo Jaon gọi ngự y vào cung. Sau đó chuẩn bị một bao dược phẩm cho từng quan viên cáo ốm rồi đích thân gửi đến phủ thừa tướng. Sau khi đàm phán, ông ta cuối cùng cũng thỏa hiệp đồng ý giúp thế tử hồi phục lại trật tự triều đình. Cuối cùng mọi chuyện đã được giải quyết, tâm trạng của thế tử cũng tốt hơn nhiều. Hôm đó anh liền đến khu chợ đi dạo. Anh bắt gặp một ông già kỳ quái trên đường. Ông giới thiệu vòng tay nhân duyên cho anh. Thế tử nghe xong liền cầm lên. Lúc này có một bàn tay cũng nắm lấy đó. Thế tử quay đầu lại nhìn, hóa ra là con gái của thượng thư Ha-jeon, người vẫn luôn yêu thầm anh. Ha-jeon nhìn thấy là thế tử liền buông tay. Thế tử đang định trách móc vài câu lại nhìn thấy hộ vệ Kim đang bị một đoàn người truy sát. Thế tử chợt nhớ tối qua hộ vệ Kim đã nói với anh rằng phải đi huấn luyện doanh trại. Anh cảm thấy không đúng liền chạy đuổi theo. Đến khi anh và Ha-jeon đuổi đến, mọi người đang đánh nhau hừng hực khí thế. Anh còn chưa kịp lên giúp đỡ đã thấy có một đám người khác xông đến bao vây ba người. Thế tử bảo vệ cho Ha-jeon, sau đó bắt tay với hộ vệ Kim đánh cho bọn chúng bỏ chạy tán loạn. Nhưng sau khi kết thúc anh lại nhìn thấy một chiếc mặt nạ nằm dưới đất. Thì ra hộ vệ Kim không đơn giản chỉ là thuộc hạ của thế tử. Đằng sau anh còn có một người khác chỉ thị. Bây giờ khắp nơi đều đang tìm kiếm con gái của kẻ cầm đầu quân phiến loạn năm đó. Mà hộ vệ Kim cũng nhận được mật lệnh điều tra chuyện này. Trong quá trình tìm kiếm anh mới biết con gái của kẻ phản quân tên là Jaon. Sau đó anh lại tìm được cha nuôi trước kia của Jaon. Sau khi giới thiệu thân phận cha nuôi mới nói cho anh biết Jaon đã đổi tên thành Samnom và bị bán vào trong cung. Trên đường quay về cung, hộ vệ Kim hỏi thế tử tại sao không hỏi anh hôm nay đã xảy ra chuyện gì. Nhưng thế tử lại nói với anh rằng trên thế giới này nếu ta chỉ tin tưởng duy nhất một người thì người đó chính là ngươi. Buổi tối sau khi về cung, Ha-jeon liền tặng thế tử lễ vật tự tay cô thêu. Cô muốn cảm ơn về chuyện ngày hôm nay. Ngày hôm sau thế tử ra ngoài từ rất sớm.
Jaon xuống lầu liền muốn đến chào hỏi anh nhưng Thế tử không thèm ngẩng đầu, Jaon liền bám theo đuôi Thế tử. Đúng lúc lại bắt gặp Thế tử trả lại lễ vật cho Ha Jeon, nhưng Jaon lại hiểu lầm rằng Thế tử có ý với Ha Jeon. Cô nhìn lại dáng vẻ thái giám của mình rồi lại nhìn Ha Jeon quần là áo lượt. Jaon cảm thấy tự ti vô cùng. Tối đến cô đến tìm Thế tử. Cô hỏi anh có thích người phụ nữ nào không? Thế tử thâm tình nhìn Jaon nói với cô rằng anh thích một cô gái rất xinh đẹp. Jaon tưởng rằng là Ha Jeon, thế là chất vấn Thế tử. Vậy tại sao lại đối xử với ta như vậy? Tại sao cứ luôn nói thích ta, đau lòng cho ta, tức giận với ta, khiến ta nghĩ ngợi lung tung? Nói xong Jaon liền quay người rời đi mà Thế tử lại vẫn đứng ngơ ngác ở đó. Anh không biết mình đã làm sai ở đâu. Ngày hôm sau Thế tử đến tìm Jaon. Anh kéo tay của cô sau đó đeo chiếc vòng tay lên tay cô. Đây là cái gì? Là trang sức phù hợp nhất với cô gái xinh đẹp. Cái gì cơ? Ta nói ta đang thích một cô gái xinh đẹp. Thế tử điện hạ bóc trần thân phận nữ giả nam và tỏ tình với cô. Jaon vô cùng cảm động nhưng cũng không dám chấp nhận lời tỏ tình của Thế tử. Cô cho rằng không thể làm chuyện không được làm ở nơi không thuộc về mình. Thế là Jaon bắt đầu xa lánh Thế tử. Mặt khác, sau khi hộ vệ Kim biết được thân phận thật sự của Jaon lại vô cùng buồn bực. Anh không dám nói tin này với bất kỳ ai nên chỉ có thể một mình luyện võ cho hết buồn. Tối đến sau khi về đến nơi ở, anh lại đi thăm dò về chuyện ngày trước với Jaon. Lúc này hộ vệ Kim mới phát hiện cô cũng không biết bố ruột mình là ai. Ngày hôm sau Jaon muốn rời khỏi Thế tử. Cô đi tìm công công nói muốn rời khỏi Đông cung nhưng lại bị từ chối. Sau đó cô đi tìm công chúa để đưa bút mực cho cô bé. Công chúa lúc đó đang chơi trốn tìm. Jaon bảo công chúa trốn trước rồi ngồi một mình dưới gốc cây đợi công chúa. Lúc này Thế tử đến tìm Jaon. Thì ra Giang công công đã nói với anh chuyện cô muốn rời khỏi Đông cung. Thế tử hỏi Jaon vì sao lại muốn rời khỏi anh. Jaon nói với Thế tử rằng cô là nữ giả nam đã làm loạn trật tự trong cung rồi. Nếu Thế tử không coi cô là thái giám vậy cô sao có thể ở cạnh anh được nữa. Thế tử định phản bác lại nhưng lúc này cung nữ lại đến nói với hai người rằng họ không thấy công chúa ở đâu. Mọi người trong hậu cung tìm từ sáng đến tối. Cuối cùng vẫn là Jaon tìm thấy công chúa ở một phòng chứa đồ. Jaon hẹn Thế tử đến thư phòng sau đó trả lại vòng tay cho anh. Cô muốn được rời khỏi cung, muốn trốn chạy, muốn rời khỏi ta. Đây là lời thỉnh cầu cuối cùng của ngươi có phải không? Đúng vậy, ta biết rồi. Sau khi Jaon rời đi, Thế tử nhìn chiếc vòng tay cô vừa trả lại trong lòng đau như cắt. Ngày hôm sau Jaon đến tìm công chúa hỏi cô tối đó đã xảy ra chuyện gì. Công chúa do dự không muốn trả lời, thế là không định để ý đến cô. Jaon nói với công chúa mọi chuyện tồi tệ đã xảy ra với cô. Công chúa nghe xong thì mở to hai mắt. Cô bé lấy sổ ra viết mọi thứ muốn nói với Jaon lên đó. Nội quan Hong đã từng hỏi ta bao giờ mới có thể mở cánh cửa trái tim để bước ra. Jaon thấy đôi mắt ngấn nước của công chúa. Buổi tối công chúa dẫn Jaon đến một bãi đất trống rồi chạy mất. Jaon quay đầu lại nhìn thấy Thế tử đang nhìn cô. Jaon vội cúi đầu muốn rời đi. Lúc này Thế tử giơ tay về phía cô. Đây là ngôn ngữ cử chỉ mà Jaon đã dạy cho công chúa mà công chúa lại dạy lại cho Thế tử. Ta thích nàng không đúng là ái mộ nàng. Nội quan Hong nếu muốn nói đừng đi thì phải dùng cử chỉ nào vậy? Thế này có được không? Cho nên nàng ở lại cạnh ta nhé. Jaon rưng rưng nước mắt nhìn Thế tử ở trước mặt. Giang công công hỏi Thế tử đang làm gì vậy? Đây nghĩa là bảo ngươi tránh xa ra. Vâng điện hạ. Sau khi trở về phòng, Jaon lấy bộ quần áo mà Kim Jun Sung đã tặng cô ra, sau đó đổi thành một thân nữ trang đến hoa viên tìm Thế tử. Ta phải xưng hô thế nào với nàng đây? Hong Jaon. Sau khi tiết lộ thân phận thật với Thế tử, hai người bắt đầu một tình yêu ngọt ngào. Buổi sáng đến thay quần áo cho Thế tử, công công còn chưa gọi Thế tử dậy, Jaon đã lớn tiếng gọi anh. Khi thay quần áo cho Thế tử, anh luôn miệng gọi Jaon không ngừng. Jaon sợ người khác nghe thấy nên bảo anh đừng gọi nữa. Thế tử cúi đầu nói với Jaon rằng trước kia không gọi được nên bây giờ bù lại cho nàng. Vâng điện hạ. Tới khi đội mũ Thế tử thấy Jaon không với tới nên đã cúi thấp người xuống đối mặt với cô. Nhìn thấy Thế tử ngây ngốc đứng đó, Jaon liền cười tươi như hoa. Ngay cả buổi tối trước khi ngủ cũng phải nằm lên chân của Jaon. Anh bảo cô phải kể chuyện anh mới có thể ngủ được. Nhưng hạnh phúc không duy trì được bao lâu. Toán quân của Hong Kyung nghe bắt đầu làm loạn khắp nơi. Hoàng thượng bất tài bỏ đói người dân. Bọn chúng muốn kéo theo nhiều người tạo phản. Hoàng thượng vô cùng bất ngờ khi biết tin. Để ổn định lòng dân, ông bảo Thế tử mau cử hành hôn lễ. Ông muốn dùng chuyện này để xoa dịu lòng dân. Mà đối tượng Hoàng thượng lựa chọn lại là con gái của thượng thư Ha Jeon. Thừa tướng cũng muốn lôi kéo thế lực nên cũng muốn Kim Jun Sung cưới Ha Jeon. Thế là hai người cùng hẹn nhau bàn đối sách. Bên này Thế tử vẫn chưa biết chuyện, vẫn đang trầm luân trong tình yêu cùng Jaon. Đến khi Hoàng thượng gọi anh đến và nói với anh quyết định của ông, Thế tử vô cùng kích động. Mất bao nhiêu công mới tìm được vợ mà lại bảo anh đi cưới người khác. Chuyện gì có thể nhịn chứ chuyện này thì không. Thế tử lập tức phản đối ý tưởng điên rồ này. Anh nói với Hoàng thượng rằng anh sẽ tự dùng cách của mình để giải quyết nguy cơ này. Buổi tối Thế tử cõng Jaon đi trong sân vườn thanh vắng. Hai người cùng nghĩ về tương lai khiến Jaon cảm nhận được hạnh phúc chưa từng có. Nhưng ngày hôm sau Jaon biết được tin tức Thế tử sắp cử hành hôn lễ từ Ma Công Công. Jaon ngây ngốc tại chỗ. Cô một mình ngồi ngây ngốc dưới gốc cây, nghĩ lại chuyện tối qua giữa hai người trong lòng lại đau như cắt. Jun Sung thấy Jaon ngồi khóc dưới gốc cây liền tiến đến nói chuyện với cô. Nhìn thấy vẻ mặt buồn bã của Jaon, Jun Sung cũng thấy đau lòng. Vốn định giả vờ không biết nhưng gương mặt của nội quan Hong rõ ràng quá, ta cũng không còn cách nào. Jaon sau khi biết chuyện vô cùng đau lòng. Jun Sung thấy vậy cũng rất đau lòng. Jun Sung liền tìm đến Thế tử nói với anh rằng nếu anh không thể mang lại hạnh phúc cho Jaon thì anh ta chắc chắn không khoanh tay đứng nhìn.
Bên này hộ vệ Kim đã bị người đứng sau gọi đến, nhưng vừa mới bước vào anh đã bị một đám người vây lại. Thì ra người chỉ thị đã biết chuyện, hộ vệ Kim đã biết thân phận thật sự của Jaon. Hắn cho rằng anh muốn tạo phản nên định tiêu diệt. Lúc này có một người đàn ông đội nón tiến vào ngăn hành động của kẻ chỉ thị lại. Hộ vệ Kim ngẩng đầu lên, người đến là thượng quan đại nhân, người đã từng cứu anh ta 10 năm trước. Ông ta nói buổi tiệc vài ngày sau sẽ có đầy đủ mọi người, đến lúc đó ông ta sẽ tự tay dẫn Jaon đến. Mà bên này Thế tử đã tìm thấy Jaon. Thế tử nói với cô rằng anh đã có cách để cô xuất hiện với thân phận là con gái đứng cạnh anh. Jaon hỏi anh là cách gì nhưng Thế tử lại không chịu nói, chỉ bảo rằng ngày mai đến gặp một người với anh. Hôm sau Jaon đã sớm chuẩn bị xong cùng Thế tử xuất phát, nhưng không đợi được Thế tử đến, thượng quan đại nhân lại đến tìm Jaon. Ông còn trực tiếp gọi tên cô. Jaon nghe vậy vô cùng hoảng hốt. Lúc này Thế tử cũng đến. Anh hỏi thượng quan tại sao lại biết tên của Jaon. Thượng quan nghĩ lại nói với Thế tử rằng mình từng nợ mẫu thân của Jaon một ân tình nên phải chăm sóc cô. Nhưng khi Jaon còn nhỏ lại không may bị thất lạc và không tìm thấy. Gần đây ông mới nhận ra Jaon. Thế tử cũng nhờ thượng quan đại nhân chăm sóc cho Jaon. Thượng quan lập tức đồng ý. Ha Jaeon lại lần nữa tìm Thế tử bày tỏ tình cảm, nhưng Thế tử lại nói anh đã có người trong lòng. Ha Jaeon định hỏi là ai. Giang công công không biết từ đâu hốt hoảng chạy tới nói với Thế tử rằng Jaon đã bị Trung điện nương nương bắt đi. Thì ra vào buổi trưa ngày hôm nay khi hoàng thượng đang dùng bữa cung nữ thử độc bên cạnh phát hiện có người hạ độc vào Ngự Thiện. Hoàng thượng rất tức giận, lập tức bảo kiểm tra toàn bộ hậu cung. Mà tên làm việc cho Trung điện nương nương lại phát hiện quần áo nữ tử trong phòng của Jaon. Hắn lập tức bẩm báo lại với Trung điện nương nương. Biết được tin này, bà quyết định dạy dỗ cho Thế tử một bài học. Trung điện lập tức sai người bắt Jaon lại rồi lệnh cho cô cởi quần áo ra để kiểm tra cơ thể. Jaon sợ đến mức mất cả hồn. Lúc này Thế tử điện hạ đến hỏi tại sao Trung điện nương nương lại gây sự với Jaon. Nương nương nâng mặt Jaon lên nói với vẻ kỳ lạ rằng Jaon trông giống một cô gái. Thế tử thực sự không chịu nổi, bảo bà ta bỏ tay ra. Nương nương lấy bộ nữ trang tìm được trong hành lý của Jaon ra mắng Jaon. Bà bắt cô mau cởi quần áo ra để kiểm tra cơ thể. Mặt Jaon đầy vẻ vô tội. Thế tử cũng lại mắng Jaon, mau nghe lệnh của nương nương đi. Anh mắng Jaon bảo cô mau cởi quần áo xuống để chứng minh sự trong sạch của bản thân. Mọi người nghe xong đều rất bất ngờ. Nương nương cũng cảm giác như bị chơi một vố, lại càng giận. Bà quyết định thể hiện phong độ của mẫu nghi, một nước đi đến bắt đầu xé quần áo của Jaon. Lúc này thượng quan đại nhân bỗng dưng xuất hiện. Ông nói với nương nương rằng Jaon là thái giám đã được phủ nội thị kiểm tra. Ông mong nương nương đừng hành xử không đúng chỉ vì tức giận như vậy, chỉ vì sự tức giận nhất thời mà không quan tâm đến phong độ của bậc mẫu nghi thiên hạ, không nên cởi quần áo của một nam nhân trước mặt mọi người. Nương nương nghe vậy cũng chỉ đành buông tay. Sau khi về phòng, Thế tử nhìn Jaon ngủ say sau khi bị dọa một phen hú vía. Anh thấy tự trách vô cùng. Hộ vệ Kim đi vào phòng hỏi anh đã xảy ra chuyện gì. Thế tử không trả lời, chỉ tự lẩm bẩm với chính mình. Ta chỉ muốn giữ người ta trân trọng ở bên mình thôi mà. Không biết tại sao lúc nào cũng có những chuyện khiến ta thấy vô cùng tự trách xảy ra. Sáng sớm hôm sau, Jaon mới ra ngoài đã gặp ngài Jaesan hỏi cô đường. Hai người họ nhìn nhau thật kỹ, họ nhận ra đối phương ngay. Thì ra ngài Jaesan là người từng thu nhận hai mẹ con Jaon khi cô còn nhỏ. Sau khi phụ thân Jaon tạo phản thất bại, quan binh đi khắp nơi truy sát hai người họ. Là ngài Jaesan đã mạo hiểm giấu bọn họ đi để cứu họ. Khi hai người họ đang ôn lại chuyện xưa, Thế tử đi đến hỏi sao hai người họ lại quen nhau. Sau một hồi nói chuyện, anh mới phát hiện thì ra mọi người đều quen nhau cả. Jaon hỏi ngài Jaesan tin về mẫu thân mình, nhưng ngài Jaesan cũng không có đáp án chính xác. Đến tối, hoàng thượng lại đến tìm Thế tử khuyên anh mau hoàn thành quốc hôn. Nhận được sự ủng hộ của thượng thư thì lòng dân mới ổn định lại được. Thế lực của anh trong triều cũng sẽ mạnh hơn. Hôm sau Thế tử lại tìm đến ngài Jaesan. Thì ra ông ấy chính là người có thể khiến Thế tử giữ Jaon ở lại bên mình. Thế nhưng sau khi gặp lại Jaon thì ông lại nói với Thế tử rằng Jaon không phải người anh cần. Ông muốn hai người từ bỏ đoạn tình cảm này. Sau khi về lại cung, Thế tử nhớ lại lời ngài Jaesan cảnh cáo mình. Anh không ngủ được cả đêm. Hôm sau anh lại đến tìm ngài Jaesan. Anh muốn nhờ ông tìm mẹ Jaon. Jaesan nói với Thế tử rằng nếu không để hai mẹ con họ gặp nhau thì hai người họ có lẽ còn cơ hội. Nếu để hai mẹ con họ gặp nhau vậy thì có lẽ anh sẽ gặp nguy hiểm. Thế nhưng Thế tử lại kiên quyết muốn nhờ Jaesan giúp. Jaesan thấy vậy chỉ đành gọi mẹ Jaon. Hai mẹ con gặp lại nhau sau nhiều năm. Bọn họ nước mắt lưng tròng chạy về phía đối phương rồi ôm lấy nhau thật chặt. Thế tử và Jaesan thấy vậy cũng rơi nước mắt vì cảm động. Thì ra sau khi lạc mất con gái, mẹ Jaon vẫn luôn được ngài Jaesan bảo vệ. Mười mấy năm nay đều trốn trong bóng tối không dám lộ diện. Jaon đưa mẹ đi thăm kiến Thế tử. Thế tử nói anh sẽ lấy được lệnh bài xuất cung cho Jaon sớm thôi, để hai người họ có thể gặp nhau bất cứ lúc nào. Sau khi về cung, trời bỗng đổ mưa to. Jaon muốn đi lấy ô nhưng lại bị Thế tử gọi lại. Anh cầm tay Jaon. Hai người cùng đi bộ trong mưa, chân dẫm trên bãi cỏ xanh như một đôi tình nhân mới yêu. Ở đằng khác, hộ vệ Kim phụng mệnh thượng quan Thầm đặt cuốn sổ ghi vụ thừa tướng Kim buôn bán quan chức lên bàn Thế tử. Sau khi thấy quyển sổ, Thế tử gọi phe của thừa tướng và phán quan đại nhân vào cung. Thế tử lập tức chỉ tội ông ta. Phán quan còn muốn cãi nhưng không ngờ Thế tử lại nói được hết bằng chứng ông ta tham ô. Nhân tiện anh bãi chức quan của ông ta luôn. Sau khi về Kim phủ, phán quan bắt đầu thương lượng đối sách với đám thừa tướng. Lúc này một thám tử đến báo cáo, hắn đã điều tra được một tin tức vô cùng quan trọng. Con gái thủ lĩnh quân phản đội tên Jaon. Hắn còn nói bây giờ người này đang trốn trong hoàng cung. Hôm sau Kim Jun Sung đến thư phòng tìm Thế tử nói chuyện thì lại nhìn thấy Thế tử và Jaon đang nằm trên bàn tâm sự.
Nàng mơ thấy gì vậy? Mơ thấy điện hạ gọi ta liên tục. Jaon à? Những lời này đã bị Kim Jun Sung nghe thấy. Nhớ lại tin tối qua thám tử đến báo, Kim Jun Sung rất bất ngờ. Buổi tối vừa mới xuất cung anh đã gặp lại thám tử của Kim phủ. Thám tử bảo Kim Jun Sung rằng mình đã điều tra ra thân phận của Jaon, bây giờ đang định về Kim phủ báo cáo với thừa tướng. Sau khi thám tử rời đi, Kim Jun Sung suy nghĩ một lát rồi âm thầm đi theo. Anh lừa thám tử lại gần, nói có chuyện bí mật phải thông báo. Đến khi thám tử đến gần, anh lập tức đưa thám tử lên Tây Thiên. Sau đó anh lấy tin mật trên người thám tử ra, bên trên đó viết Jaon giả dạng thành Samnom trốn ở trong cung. Kim Jun Sung đến tìm thế tử ngay. Anh muốn nói chuyện này với thế tử nhưng thế tử lại không muốn nghe Kim Jun Sung nói. Anh ta bất lực chỉ đành rời đi. Mặt khác, phán quan bị bãi chức muốn báo thù thế tử. Hắn cử một nhóm sát thủ giả vờ là người của Hong Kyung Ne đeo mặt nạ ma tiến vào cung. Hắn còn bảo thuộc hạ mặc đồng phục như thị vệ giả vờ đang đứng canh. Thế tử ở trong phòng nghe động tĩnh bên ngoài thấy sai sai nên tự ra ngoài xem. Cửa mới được đẩy ra, anh đã nhìn thấy Jaon bị một đám người áo đen bắt giữ ngay trước mặt. Thích khách bắt giữ Jaon, ép thế tử đi từng bước một. Suy nghĩ cho sự an toàn của Jaon, thế tử ném luôn vũ khí trong tay đi. Anh muốn đi đến dùng mình để đổi lấy Jaon. Kim Jun Sung mới ra khỏi Đông cung phát hiện trên tay thị vệ dính đầy máu. Anh vừa nhận ra điều gì đó không đúng thì thị vệ ở đằng sau đã rút dao ra tấn công. May mà Kim Jun Sung võ công cao cường giải quyết được ngay hai người kia. Khi thế tử đang đỡ lấy tay Jaon, khi các thích khách rút dao ra tấn công anh, Kim Jun Sung bỗng từ đâu xông vào trong phòng. Hai bên bắt đầu chiến đấu kịch liệt. Hai người họ đánh nhau kịch liệt với đám thích khách. Một thích khách đâm thẳng về phía thế tử. Thế tử không tránh kịp. Kim Jun Sung phi đến đỡ lấy lưỡi dao bằng tay không. Khi mọi người đang ngây ra, Jaon vội vàng ném vũ khí cho thế tử. Hai bên lại bắt đầu đánh nhau. Nhưng cho dù hai người võ công cao siêu thì cũng khó đánh lại được số đông kia. Cuối cùng thế tử vẫn bị thương. Trong lúc hoảng loạn, anh ngẩng đầu lên nhìn người đàn ông đeo mặt nạ quỷ, cứ như hộ vệ Kim đang đứng trước mặt anh vậy. Là ngươi sao? Người đàn ông giơ đao lên định chém thế tử. Lúc này người đàn ông đột nhiên bị người ta đâm xuyên bụng. Hộ vệ Kim vội vàng chạy đến, chưa nói được mấy câu anh đã vội vàng đuổi theo người xấu. Thế tử ngã trong vũng máu. Sau khi biết chuyện này, hoàng thượng rất sợ. Ông lập tức triệu thừa tướng vào cung. Ông muốn thừa tướng tìm cách đối phó cho mình, nhưng thừa tướng lại biết rất rõ những việc thuộc hạ của mình làm. Ông nói với hoàng thượng rằng chuyện này không được bị đồn xa, lại càng không được để người bên ngoài biết, nếu không chắc chắn sẽ khiến thần dân bất an. Thừa tướng bảo hoàng thượng giao chuyện này cho ông ta xử lý. Sau khi về Kim phủ, thừa tướng hỏi phán quan công việc thu dọn sau đó có làm ổn thỏa không. Phán quan tự tin đảm bảo đã lau sạch mọi dấu vết, nhưng mới ra ngoài thì đã bàn với người đồng hành phải xử lý thích khách đã chạy mất thế nào. Vì thế tử bị thương nặng nên điện hạ lệnh cho anh đến điện Cảnh Xuân để dưỡng bệnh. Ông ra lệnh không cho ai đến thăm. Jaon lo cho anh nên cứ đứng ngoài cửa. Cô muốn hỏi ngự y tình hình của thế tử nhưng lại bị ngự y nóng tính đẩy sang một bên. Sau khi thế tử tỉnh dậy, việc đầu tiên anh làm là tìm Jaon. Jaon đang một mình buồn bã ở Đông cung. Thế tử bỗng ôm lấy cô từ đằng sau. Không có sự cho phép của ta, không ai được cướp sự hạnh phúc của nàng đi cả. Vậy nên không phải khóc đâu, ta sẽ tuyệt đối không buông tay nàng. Đôi tình nhân mới gặp nạn này sau khi trải qua hoạn nạn lại nương tựa vào nhau. 2 tháng sau thế tử khỏi hoàn toàn. Jaon muốn xuất cung thăm mẹ. Thế tử dặn dò đủ điều bảo cô phải về cung trước khi mặt trời xuống núi. Jaon vui vẻ đồng ý. Thế tử điện hạ phải lòng thái giám nữ giả nam, nhưng thân phận của cô lại là con gái của quân tạo phản. Khi xuất cung thăm mẹ, Jaon vô tình biết được sự thật. Mẹ vì sự an toàn của Jaon nên khuyên cô rời khỏi đây cùng mình, nhưng Jaon lại khóc nói với mẹ mình không được rời đi, bởi vì thế tử vẫn đang đợi cô ở trong cung. Đến tối, thế tử đã đợi Jaon trước cửa nơi ở của cô rất lâu. Cuối cùng cũng nghe thấy tiếng của Jaon. Anh quay đầu lại nhìn Jaon rồi mang theo khuôn mặt giận dỗi đi đến. Sau một hồi oán trách, anh ôm Jaon vào lòng. Hôm sau, Jaon ôm hết mọi việc trong Đông cung như bị ma xui quỷ khiến. Cô nói muốn ở bên thế tử cả ngày. Thế tử vẫn chưa biết chuyện gì sắp xảy ra liền đồng ý với vẻ mặt rất hạnh phúc. Mặt khác, thích khách chạy trốn đã bị cấm quân bắt. Khi phán quan đang thương lượng đối sách với đồng bọn thì thừa tướng nghe được cuộc trò chuyện của họ. Sau khi mắng hai người, ông lập tức đưa người đi thẩm vấn nạn nhân. Khi thế tử điện hạ đến, thích khách đã bị giày vò đến mức hấp hối rồi. Thế tử còn chưa kịp hỏi, thích khách đã đổ hết tội lên Hội Bạch Vân. Lúc này thẩm phán dưới trướng thừa tướng lại lợi dụng cơ hội hỏi có phải có nội gián tiếp ứng cho họ không. Thích khách cũng đều nhận cả. Hắn còn nói với mọi người rằng con gái của thủ lĩnh Hong Kyung Ne đang trốn trong cung. Cô ấy đang chuẩn bị tìm cơ hội để khởi nghĩa. Khi thích khách sắp nói ra tên thì một người đàn ông lại tiễn anh về nơi chín suối. Mọi người đều kinh ngạc bởi vì người làm vậy là thừa tướng. Hoàng thượng biết vậy thì gọi thừa tướng đến hỏi sao ông ta làm vậy. Thừa tướng nói thẳng với hoàng thượng rằng mình đã điều tra ra nội gián trong cung là ai. Sau đó ông ta dâng tấu chương lên. Hoàng thượng mở ra xem, trên đó viết tên Jaon. Sau khi quay về, thượng quan tìm hộ vệ Kim bảo anh mau bắt Jaon đi với danh nghĩa là Hội Bạch Vân để bảo vệ sự an toàn cho cô. Hộ vệ Kim không nỡ để Jaon chịu khổ nên tìm đến Kim Jun Sung. Anh bảo anh ta đưa Jaon ra khỏi cung rồi trốn đi. Jaon ở đằng kia dường như đã sớm liệu được ngày này, vậy nên cả đêm cô không ngủ quỳ trước thế tử nhìn anh. Thế tử thấy cô không nghỉ ngơi thì hỏi cô lý do nhưng Jaon không trả lời. Cô đứng lên đến trước giường thế tử nhìn anh với ánh mắt thâm tình. Thế tử kéo Jaon lên giường nhìn cô với ánh mắt thâm tình cho đến khi ngủ mất. Jaon nhìn thế tử đang ngủ say, cô không nhịn được rơi nước mắt. Cô nhớn cổ lên dịu dàng hôn lên mặt thế tử.
Cô nhẹ nhàng vuốt ve gương mặt quen thuộc trước mắt. Jaon khóc không ra tiếng. Hôm sau khi thế tử tỉnh dậy, Jaon đã biến mất. Anh hỏi Giang Công Công Jaon đâu rồi. Giang Công Công nói tối qua Jaon đã rời khỏi Đông Cung. Thế tử vừa ra ngoài đã thấy một đám người đang lùng sục khắp nơi. Phán quan nói với thế tử rằng hiện mọi người đang điều tra nơi con gái quân phản động hung Jaon trốn. Thế tử biết xong cảm giác như trời đất đang rung chuyển vậy. Anh vội vàng đến chỗ ở của Jaon. Sau khi đến đó anh phát hiện Jaon đã gấp ngay ngắn bộ quan phục đặt trên giường. Chiếc vòng tay khi trước anh tặng cô cũng nằm trong số đó. Thân phận là con gái quân phản động của Jaon đã bị lộ. Cô bị cấm quân điều tra khi đang trốn ra khỏi thành. May mà Kim Jun Sung xuất hiện kịp thời. Anh nói dối rằng Jaon đi cùng anh nên mới giúp Jaon thoát được một kiếp. Thế tử rất buồn vì việc Jaon rời đi. Khi lên triều anh cãi nhau với các quan do vấn đề thu thuế. Thế nhưng anh lại bị đảng phái của thừa tướng Kim chèn ép. Sau khi hạ triều, công tử Jae mới trúng cử tìm đến thế tử. Anh ta nói mình đã điều tra ra việc người nhà của thích khách bị thừa tướng sát hại cầm thỏi vàng có biên hiệu của phủ phán quan phung phí ở Sòng Bài. Thế tử lập tức đoán được chuyện phán quan có liên quan đến vụ hành thích ở Đông Cung. Thế tử tìm đến Kim Jun Sung muốn hỏi anh ta tung tích Jaon nhưng lại bị Kim Jun Sung từ chối. Đến tối Jaon đã trốn ra khỏi thành, ngồi trước cửa phòng nhìn trăng trên trời. Cô nhớ lại cảnh mình ngắm trăng cùng thế tử trong cung. Cô thấy buồn bã vô cùng. Ở đằng khác, thái giám Ma bên cạnh Trung điện nương nương tìm đến phán quan đại nhân báo cáo với ông ta. Tiểu thái giám thân cận của thế tử đã biến mất. Hơn nữa không lâu trước còn từng lục soát thấy đồ nữ ở chỗ của hắn. Điều này khiến phán quan lại lần nữa tính toán lên kế hoạch. Ông ta tới tìm thế tử muốn dùng chuyện này để uy hiếp anh, lại bị anh mang chuyện thỏi vàng ra nói lại. Trở về đang bàn bạc đối sách với đồng bọn lại bị thừa tướng vừa quay lại nghe được. Thừa tướng bảo họ không cần hốt hoảng vì chuyện này, vì ông ta đã điều tra được Jaon chính là tiểu thái giám ở bên cạnh thế tử. Kim Jun Sung tới tìm Jaon. Anh đưa cô tới một bãi cỏ ngắm sao. Kim Jun Sung lấy ra một cái ống nhòm cho Jaon ngắm sao. Jaon nhìn thấy vầng trăng trên trời lại nhớ tới thế tử nên lại càng thêm buồn bã. Kim Jun Sung nhìn mà đau lòng. Bên này đại hôn của thế tử cũng đã chọn được ngày. Ha Jeon được chọn làm thế tử phi. Tin tức rất nhanh được lan truyền đi khắp nơi. Jaon cũng biết chuyện này qua lời của mẫu thân. Khi biết thế tử sắp phải kết hôn, Jaon giả vờ không quan tâm rồi tìm cớ trốn về phòng. Thế tử vẫn ngồi đọc sách ngoài vườn như thường lệ. Lúc này một cô gái đi tới. Anh ngước lên cảm tưởng như được gặp lại Jaon nên vội vàng đứng dậy. Nhưng định thần lại mới phát hiện người tới là Ha Jeon. Biết chuyện tới nước này bản thân không thể thay đổi được gì, thế tử liền bảo Ha Jeon đồng ý với một điều kiện của mình. Yêu cầu gì vậy điện hạ? Sau này không được xuất hiện ở đây, nhớ cho kỹ vào đấy. Nói xong anh bỏ đi luôn, chỉ còn Ha Jeon ngơ ngác tại chỗ. Jaon buồn bã chạy ra bờ sông cho thư thái. Kim Jun Sung đi tới an ủi cô, nhưng càng nói cô càng buồn, nước mắt rơi không ngừng. Kim Jun Sung muốn vỗ về an ủi nhưng lại không đủ dũng khí. Tới tối thế tử lấy vòng tay của Jaon ra xem, bất giác nhớ lại quãng thời gian vui vẻ cạnh nhau. Ta có thể ở bên cạnh điện hạ cả ngày hôm nay không rời xa một bước. Nhìn vòng tay của mình lại nhìn vòng tay Jaon, để lại thế tử không cầm được nước mắt. Hôm sau một người đàn ông tới tìm Jaon. Ông ta phụng mệnh thượng quan đại nhân tới đưa thư cho cô. Cô mở thư ra, trong thư bảo cô buổi tối tới nơi nào đó có việc cần dặn dò. Tới tối cô đến nơi hẹn đúng giờ, nhưng khi quay lại thì thấy người tới lại là thế tử điện hạ mà mình mong nhớ. Jaon đang bất ngờ thì cấm quân bên ngoài đã bao vây căn phòng. Hai người trong phòng lại không hề hay biết, vẫn đang đắm chìm trong vui mừng và hạnh phúc ngắn ngủi này. Mặc cho thế tử ra sức nói chuyện với Jaon, cô vẫn không trả lời, chỉ đứng im lặng nhìn anh. Thế tử gọi tên cô rồi định tiến lại gần. Jaon lại rút ra một con dao. Anh nhìn Jaon trước mặt thì ngơ ngẩn. Cô nói với anh rằng cha mình vì hoàng thượng mà sinh tâm bệnh dẫn tới sức khỏe đi xuống, mà hoàng thượng lại đích thân tiễn cha cô về nơi chín suối. Giờ đây hai người là kẻ thù không đội trời chung. Nghe cô nói vậy, thế tử vẫn tiếp tục tiến lại gần. Anh cầm lấy con dao trong tay cô đặt lên vòng tay của mình. Những hạt ngọc rơi đầy đất. Dao găm trên tay Jaon cũng rơi xuống theo. Hôm sau đại hôn của thế tử được cử hành. Khi Giang Công Công đội mã quan cho anh lại nhớ lại cảnh tượng lúc trước khi Jaon đội mã quan cho mình. Nhớ lại chuyện cũ, nội tâm lại cảm thấy đau buồn. Jaon biết tin thế tử đại hôn liền ngồi trên sườn núi nhìn về phía hoàng cung phía xa, trong lòng cũng không biết đang vui hay buồn. Nhưng lúc thế tử sắp lên kiệu đi đón dâu, Giang Công Công lại vội vã tới báo hoàng thượng bị ngất. Hóa ra ban nãy thủ lĩnh phản quân Hong Kyung-ne lại xuất hiện. Ông tới tìm mẹ của Jaon muốn đưa hai mẹ con họ rời khỏi đây. Bà thấy Hong Kyung-ne xuất hiện thì rất bất ngờ, nhưng chưa kịp hỏi thì binh lính đã đuổi tới. Hai người nấp vào trong góc, binh lính cũng đi vào lục soát. Hong Kyung-ne thấy không trốn được nữa, muốn ra ngoài đánh lạc hướng binh lính. Dù Hong Kyung-ne võ công cao cường nhưng đấu không lại nhiều người nên vẫn bị bắt. Hoàng thượng nghe tin Hong Kyung-ne còn sống thì phát bệnh ngất luôn. Jaon về nhà thấy mẹ mình khác thường thì truy hỏi. Khi nghe bà nói cha cô vẫn còn sống, cô cũng ngơ ngác. Lúc này cô mới biết hóa ra cha mình bao nhiêu lâu nay vẫn chưa ngỏng củ tỏi. Cô tới tìm thượng quan đại nhân xin vào cung thăm cha. Dù ông hết sức ngăn cản nhưng vẫn không ngăn được mong muốn gặp cha của Jaon. Thế nên ông đã cử thị vệ Kim cùng cô đóng giả làm lính canh để trà trộn vào cung. Trong nhà giam lần đầu tiên Jaon gặp cha ruột của mình, nhưng Hong Kyung-ne lại không thèm quay đầu lại. Thế nên Jaon đã ném vào trong một chiếc khăn tay thêu hoa của mẹ mình. Hai người ra khỏi đại lao, vừa khéo thế tử cũng đi ngang qua chỗ họ vừa rời đi. Vừa đi được vài bước đã gặp phán quan của phe thừa tướng. Thị vệ Kim kéo Jaon cúi đầu đi nhanh qua chỗ đó nhưng vẫn bị ông ta phát hiện sơ hở.
Thị vệ Kim mang cô tới chỗ trước đây cô ở bảo cô ngủ tạm một đêm, hôm sau sẽ đưa cô ra ngoài. Jaon ngẩn ngơ nhìn cảnh tượng quen thuộc trước mắt, đột nhiên có người xuất hiện phía sau, quay lại thì phát hiện là Thế Tử. Sau khi biết lý do cô vào cung, anh cũng không nói gì mà dẫn cô tới một mật thất. Thế Tử dặn cô nếu có người đuổi bắt thì trốn ở đây. Đây là chỗ mẫu thân của anh sinh thời rất hay tới, không ai biết cách vào đây ngoài anh. Bên này phán quan về tới phủ thừa tướng lập tức bẩm báo hình như tối hay ông ta đã nhìn thấy Jaon. Sáng hôm sau thị vệ trong cung bị điều động hết, bọn họ bắt đầu lục soát chỗ Jaon ẩn nấp. Thượng quan đại nhân tới tìm thị vệ Kim dặn anh nhất định phải bảo vệ Jaon an toàn. 2 ngày sau họ sẽ cướp ngục cứu Hong Kyung-ne. Bên này Jaon tiếp tục lẻn vào nhà giam thăm cha mình. Hong Kyung-ne vừa nhìn đã nhận ra con gái. Lần đầu hai cha con gặp nhau lại ở trong tình cảnh như này. Chuyện này không chỉ khiến cả hai đau buồn rơi nước mắt mà Thế Tử ở phía sau nhìn cô cũng rất đau lòng. Nhưng lúc Thế Tử đưa Jaon đi sau khi thăm cha, Ma Công Công nấp ở trong góc đã nhìn thấy toàn bộ. Ông ta vội vã chạy về cung lại vô tình đụng trúng Kim Jun Sung. Kim Jun Sung thấy ông ta hốt hoảng thì đoán là chuyện liên quan tới Jaon. Sau khi nương nương biết chuyện Jaon đang ở trong cung lập tức muốn đích thân dẫn người đi lùng bắt, nhưng vừa ra ngoài đã bị Kim Jun Sung mượn cớ ngăn cản. Nương nương lúc này không có thời gian để ý tới anh ta, quát anh ta mau tránh ra. Thế nhưng Kim Jun Sung lại nói ra bí mật động trời của nương nương. 2 tháng trước nương nương đã sinh hạ long chủng nhưng kết quả lại không như mong muốn. Đứa bé sinh ra lại không phải con trai. Để con mình có thể kế thừa ngôi vị giúp mình tranh giành quyền thế, nương nương đã ra lệnh đánh cháo con ruột của mình với một bé trai cũng vừa ra đời. Nhưng lúc Ma Công Công mang đứa bé đi lại bị Jun Sung đứng ở chỗ khuất phát hiện. Anh đã đánh ngất người kia và bế đứa bé về. Anh dùng chuyện này để uy hiếp nương nương, bảo bà ta quên chuyện xảy ra tối nay đi. Nếu không anh sẽ báo chuyện này cho điện hạ biết. Nương nương bị nắm điểm yếu chỉ có thể đồng ý. Bên này hoàng thượng lại tiếp tục mơ thấy Hong Kyung-ne ám sát mình. Ông ta sợ hãi tỉnh dậy, tâm bệnh lại trỗi dậy. Hoàng thượng lập tức ra lệnh ngày hôm sau phải thẩm vấn và xử trảm Hong Kyung-ne. Kế hoạch của thượng quan bị đảo loạn. Ông chỉ có thể báo với thị vệ Kim rằng tối nay sẽ tùy cơ hành động. Họ cần nắm bắt cơ hội để cứu 2 người. Rất nhanh đã bắt đầu buổi thẩm vấn. Hong Kyung-ne không những không nhận tội mà còn chỉ trích đương kim thánh thượng. Điều này càng khiến hoàng thượng nổi giận, lập tức ra lệnh dùng cực hình. Nhưng sau khi thi hình Hong Kyung-ne vẫn không nhận tội, ông lại bắt đầu mắng những gian thần trong triều. Hoàng thượng càng nổi điên hơn, trực tiếp ra lệnh chém đầu ông. Đúng lúc này Thế Tử lại đứng ra nói đỡ cho ông. Vì vậy thừa tướng đã đứng dậy tố cáo chuyện Thế Tử qua lại với con gái của Hong Kyung-ne. Tin tức này như quả bom nổ nhanh, bầu không khí lập tức tĩnh lặng. Hoàng thượng lập tức hỏi Thế Tử chuyện này là sao, nhưng Thế Tử lại im lặng không nói. Lúc này thừa tướng hạ lệnh áp giải Jaon vừa bị bắt vào. Nhìn Jaon quỳ trên mặt đất, Thế Tử càng không thể chối. Hoàng thượng thấy vậy trực tiếp ra lệnh chém đầu 2 cha con Jaon. Cấm quân cầm đao tiến lại gần. Jaon ngẩng đầu lên nhìn Thế Tử. Điện hạ, từ giờ trở đi hãy quên ta đi, chỉ cần ghi nhớ ta là con gái của phản đồ là được rồi. Ta không muốn người phải giữ lại hồi ức đau đớn rằng mình không thể bảo vệ cô gái mình yêu. Đúng lúc cấm quân chuẩn bị ra tay, những thành viên của hội Bạch Vân ẩn nấp trong khung lập tức nổi dậy. Hiện trường lập tức náo loạn. Hoàng thượng ra lệnh lập tức bắt nghịch đảng lại. Đột nhiên thị vệ Kim rút kiếm kề kiếm lên cổ Thế Tử điện hạ, người đã ở bên cạnh mình bấy lâu nay. Mọi người đều kinh hoàng vì hành động của thị vệ Kim, không muốn Thế Tử đi chầu Diêm Vương thì bỏ vũ khí xuống. Nghe thấy lời của thị vệ Kim, thượng quan đại nhân vội bảo mọi người bỏ vũ khí xuống. Hong Kyung-ne và Jaon cũng được phản quân bảo vệ rời khỏi hiện trường. Mọi người lập tức bao vây thị vệ Kim, các cung thủ đều sẵn sàng chuẩn bị bắn. Thị vệ Kim muốn thu kiếm lại thì bị Thế Tử ngăn cản. Không được thu kiếm, chỉ cần ngươi thu kiếm lại ta sẽ mất đi ngươi. Điện hạ, không được thu kiếm, đây là mệnh lệnh, thần không thể phục mệnh. Ngay khi thị vệ Kim buông kiếm ra, một mũi tên lập tức bắn phập tới. Thị vệ Kim rút mũi tên trên người ra lại thêm một cây nữa. Thế Tử ra lệnh dừng tay nhưng đã muộn. Thị vệ Kim lập tức ngã xuống trong vũng máu. Thế Tử lao lên ôm anh vào lòng, nắm chặt tay anh. Thị vệ Kim nhìn gương mặt Thế Tử muốn đưa tay lên sờ nhưng cuối cùng vẫn không thể được. Hong Kyung-ne và Jaon được hội Bạch Vân hộ tống chuẩn bị ra khỏi thành lại bị cấm quân chặn lại. Thượng quan tiến lên rút lệnh bài ra nói dối là phụng mệnh hoàng thượng áp giải phạm nhân. Cấm quân vừa mở cửa thành thì truy binh đã đuổi tới. Để yểm hộ cho 2 cha con Jaon, thượng quan đại nhân tự thủ cửa thành bị truy binh chém vài nhát ngỏm củ tỏi ngay tại chỗ. Bên này Giang Công Công và Kim Jun Sung đã tìm được người vận chuyển thi thể của thị vệ Kim. Sau khi đuổi người kia đi, Kim Jun Sung muốn đích thân mai táng thị vệ Kim, nhưng khi nắm tay anh ấy lại phát hiện ngón tay thị vệ Kim vẫn cử động. 2 tháng sau, Thế Tử trải qua muôn vàn biến cố bắt đầu trở nên bê tha, cả ngày tới thanh lâu uống rượu tìm vui. Thừa tướng xúi giục các quan viên khác kháng nghị trên triều, muốn phế Thế Tử và lập con của Trung Điện nương nương làm chức quân. Nương nương biết tin thì rất mừng, nhưng nhớ lại những lời khi đó Kim Jun Sung nói, bà cảm thấy đây là mối họa ngầm. Đúng lúc này Ma Công Công tới báo đã tìm được đứa bé. Đứa bé hiện giờ đang được Kim Jun Sung lén giấu ở thanh lâu nuôi dưỡng, vậy nên nương nương đích thân đi thăm dò. Nhưng lại nghe Mama nói là đứa bé đã được một người tự xưng là người trong cung bế đi. Khi nương nương về tới cửa cung thì nhìn thấy đứa bé đã bị Thế Tử Phi Ha Jeon mang đi. Sau khi hỏi ra mới biết đứa bé đã được Thế Tử nhận nuôi. Hóa ra bấy lâu nay Thế Tử không phải là bê tha chán nản mà là ra ngoài điều tra chứng cứ của bé phái thừa tướng. Anh lệnh cho thị vệ áp giải thích khách ám sát ở Đông Cung lên diện thánh thượng. Ngay tức thì hắn chỉ ra 2 phán quan dưới quyền thừa tướng chính là người thuê mình ám sát Đông Cung. Phán quan muốn ngụy biện nhưng Thế Tử lại lấy sổ bí mật của ông ta ra. Phán quan tức thì hốt hoảng.
Hai người lập tức bị giải vào đại lao. Sau khi bãi triều, Thế tử lại tới tìm thừa tướng. Sau đó anh lấy ra bức vẽ một cung nữ. Anh nói cho ông ta biết đây là cung nữ vừa mới mất sau khi sinh con cách đây không lâu. Hiện trường chỉ có thi thể của cung nữ mà không thấy đứa bé đâu. Thừa tướng lập tức hiểu ra mọi chuyện. Tối đó Ha Jeon tới thăm Thế tử. Cô mang cho anh canh dưỡng thần và dặn dò anh nhất định phải uống hết. Thấy Thế tử bê lên uống, Ha Jeon lại hốt hoảng ngăn lại nhưng đã muộn một bước. Sau khi uống thuốc, Thế tử lập tức hôn mê. Ngài Jesan biết tin thì vội vào cung kiểm tra. Jeon cũng giả làm y nữ đi theo vào cung. Nhìn Thế tử hôn mê bất tỉnh, cô cầm tay anh mà không cầm được nước mắt. Nhưng vào lúc cô đang lau mặt cho Thế tử thì anh đột nhiên lại mở mắt ra. Anh mơ hồ nhìn thấy Jeon, nhưng hai người chưa kịp trò chuyện, Ha Jeon đã chạy tới. Lúc này Thế tử lại nghĩ bản thân đã nhìn nhầm. Sau khi mọi người rời đi, ngài Jesan nói với Thế tử rằng món canh Ha Jeon đưa tới không có độc mà độc được bôi lên viền bát. May mà khi đó Ha Jeon phát hiện nhẫn của mình đổi màu kịp thời ngăn cản điện hạ. Vậy nên Thế tử mới may mắn không bị nhiễm độc sâu dẫn đến đại họa. Thế tử nói đừng tiết lộ tin mình đã tỉnh ra ngoài. Anh muốn âm thầm điều tra xem là kẻ nào hạ độc. Jeon lại tới thăm Thế tử. Anh kéo tay cô lại tháo khăn che mặt xuống. Hóa ra ta không nhìn nhầm. Điện hạ mau nghỉ ngơi đi. Ta sợ người mình nhìn thấy đầu tiên sau khi mở mắt không phải là nàng. Nàng có biết ta lo cho nàng nhiều lắm không? Ta đã do dự rất lâu. Ta sợ người ta giữ lại không phải nàng. Cô nói với Thế tử rằng cô đã hứa với ngài Jesan là sẽ không để ai biết thân phận của mình kể cả Thế tử. Thế tử nghe vậy thì dịu dàng nắm tay cô và vén tay áo cô lên. Nhìn thấy vòng tay mình tặng cô vẫn còn, anh vui vẻ nói ta sẽ vờ như không biết, nàng hãy ở lại cạnh ta đi. Hôm sau, quý phi đưa công chúa Jong Eun tới thăm Thế tử. Anh nói lần này mình bị hạ độc đã gặp triệu chứng giống hệt mẫu thân mình năm đó. Vậy nên anh muốn nhân cơ hội này để điều tra rõ nguyên nhân năm đó mẫu thân qua đời. Trung điện nương nương bên này biết tin Thế tử trúng độc thì ra lệnh cho Ma Công Công bế trộm đứa bé được Thế tử nhận nuôi về. Bà muốn đưa đứa bé ra khỏi cung, nhưng đúng lúc này Thế tử đột nhiên xuất hiện. Nương nương nhìn thấy Thế tử thì vô cùng hốt hoảng, nhưng bà vẫn cứng miệng nói mình không có liên quan đến đứa bé này. Thế tử nói bây giờ đi tự thú mọi chuyện với hoàng thượng là cơ hội duy nhất anh cho bà ta. Lúc này bà ta đã bị tham vọng quyền thế làm cho mê muội, vẫn muốn chống đối đến cùng. Nhưng lúc bà ta quay người bỏ đi, đứa bé lại cất vang tiếng khóc. Điều này khiến người làm mẹ như bà ta sụp đổ. Bên này sau khi nghe mẹ và Thế tử nói chuyện, trong lòng công chúa Jong Eun hình như có chuyện gì đó. Cảnh cô bé trầm tư bị Jeon nhìn thấy, cô lại gần hỏi thăm công chúa. Sau khi công chúa nhận ra Jeon thì đưa cô tới một nơi. 10 năm trước ở trong tủ đồ của căn phòng này, công chúa Jong Eun đã tận mắt nhìn thấy cung nữ của mẫu thân Thế tử giấu một lá thư xuống dưới thảm, sau đó bị người của thừa tướng tiễn đi chầu trời. Cũng vì trải qua chuyện này mà công chúa bị ốm nặng rồi không nói chuyện được nữa. Cô chỉ cho Jeon chỗ giấu thư. Sau khi Jeon lấy ra thì thấy bên trong là một bức thư đã cũ, mà cảnh này đã bị thám tử của thừa tướng nhìn thấy hết. Thừa tướng vội vã cử sát thủ đi diệt khẩu. Sau khi Kim Jun Sung nghe thấy lại tiến lên nói với thừa tướng rằng mình muốn đích thân mang người đi xử lý. Chuyện năm đó thừa tướng sát hại mẫu thân của Thế tử bại lộ. Hoàng thượng nhìn bức mật thư bà để lại trước khi ra đi thì vô cùng đau đớn. Mà bên này Jeon vừa về tới chỗ ở thì Kim Jun Sung đã tìm tới. Còn chưa nói được gì thì một đám sát thủ đã nhào ra. Họ lập tức bắt Jeon đi. Vừa đi được vài bước, Kim Jun Sung đột nhiên xoay người rút kiếm, sau đó ra tay với sát thủ phía sau. Nhưng địch nhiều ta ít, dù ám sát hết sát thủ nhưng Kim Jun Sung cũng bị thương. Jeon chạy tới ôm lấy Kim Jun Sung đang thoi thóp, đang định khóc thì Kim Jun Sung nói không được khóc. Ta không muốn ở trong mắt nàng ta lại là một người đàn ông khiến cô gái mình yêu phải rơi lệ. Đại nhân ngài đúng là đã bị thương nặng vậy rồi mà vẫn còn đùa được. Đừng buồn bã như vậy, hứa với ta nàng nhất định phải hạnh phúc nhé. Thừa tướng bên này vẫn không hay biết gì. Ông còn đang bàn với nương nương phải xử lý đứa bé trong tay Thế tử như nào. Nhưng lúc này cửa đột nhiên bị đẩy ra. Những gì mà họ vừa nói đều đã bị hoàng thượng nghe thấy hết. Thế tử đưa di thư mẫu thân để lại ra trước mặt thừa tướng. Ông ta thấy vậy thì không còn gì để nói. Lúc này một thái giám hốt hoảng từ bên ngoài chạy vào báo tin Kim Jun Sung đã ngỏm củ tỏi. Hôm sau Thế tử tuyên án trước mặt bá quan. Thừa tướng vì mưu hại Thế tử, sát hại Trung điện tổng 10 loại tội danh và 2 phán quan dưới tay đều bị xử trảm. Trung điện nương nương che giấu thân phận đánh tráo công chúa phạm tội thi quân phế chốt hậu bị đày vào lãnh cung. Còn Jeon lập được đại công nhờ cứu vãn danh dự hoàng thất, coi như lấy công trục tội vì có phụ thân tạo phản nên được xá miễn mọi tội hình. Hoàng thượng cũng chính thức truyền lại ngôi vị cho Thế tử. Thế tử một đời là minh quân yêu dân như con, khiến hai người đàn ông đang âm thầm quan sát anh đều nở nụ cười mãn nguyện. Jeon mang những chuyện của mình và Thế tử viết thành chuyện đặt tên là Mây Họa Ánh Trăng. Một hôm Thế tử tới tìm cô rồi đưa cô tới một nơi ngập tràn hoa tươi. Hai người nắm tay nhau chậm rãi đi giữa biển hoa nói về những gì Jeon viết trong chuyện. Đột nhiên Thế tử dừng chân, anh nắm lấy tay cô hỏi cô một câu hỏi kỳ lạ. Nàng là ai? Là thần dân đầu tiên của quốc gia mà điện hạ vừa xây dựng sao? Là tiểu thái giám bại lộ thân phận còn được trở thành người yêu của điện hạ. Vậy ta rốt cuộc là ai đây? Jeon, nàng là cả thế giới, là hạnh phúc của ta. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.